Lý Nguyệt Nha, Ngọa Ngưu Sơn nữ trại chủ. Đi, nhanh lên, tất cả nhanh lên. Thiết Diện, trợ thủ của Lý Nguyệt Nha. Nhanh, bọn người này thật kỳ lạ, chém loạn xạ một hồi, thế mà lại không cướp của. Trại chủ, Hoan Tâm, trợ thủ của Lý Nguyệt Nha, chẳng phải là tiện cho chúng ta sao, trại chủ? Khiêng về trại, an táng cho tử tế. Thống lĩnh thị vệ Triệu Vương phủ, Bằng Phi hộ giá đến muộn. Bằng Phi, thị vệ Triệu Vương phủ. Công chúa bị kinh hãi rồi. Công chúa, hỏng rồi. Bọn họ nhất định là nhầm tôi thành công chúa rồi. Hoan Tâm, Thiết Diện, các người thật bất nghĩa, bỏ tôi lại một mình. Việc đã đến nước này, chỉ có thể liều mạng thôi. Cứ đi rồi tính. Có ai không? Ngươi đừng nói, đồ ăn của vương phủ này thật sự là khác biệt. The film was translated and narrated by M Media. Đồ vô phép tắc, ngươi dám tự ý vén khăn trùm đầu. Ngươi là ai? Cả Đường Mama của chúng ta cũng không nhận ra Đường Mama là Triệu Vương phủ, thì ra là Mama. Không biết, còn tưởng ngươi là chủ nhân của cái nhà này. Ngươi, mụ đàn bà chanh chua, người đâu? Dạy dỗ cô ta một bài học cho ta. Ngươi, con nhà đầu hoang dã nhà ngươi, làm sao xứng với vương gia? Xem hôm nay lão Mama ta dạy ngươi thế nào là làm người. Ai cho cô ta lá gan đó? Ta chính là vương phi của Triệu Vương phủ. Sau này mọi thứ trong phủ này đều do ta quyết định. Khuyên các người mau cút khỏi đây cho ta. Thô bỉ không chịu nổi. Nam Giang quốc này chẳng lẽ là bắt lại một nữ nhân trên đường, phải đến liên hôn sao? Bà im miệng đi. Ngươi, ai cho ngươi lá gan dám nghi ngờ thân phận vương phi của ta? Hòa thân là đại sự của hai nước, sao có thể để ngươi ở đây bịa đặt sinh sự, phá hoại quan hệ hai nước? Nói, ngươi có dụng ý gì? Ngươi đảo lộn trắng đen, đánh cho ta. Triệu Vương phủ, vương gia, Lưu Mama, bà vú Ngô Tô Tô. Chuyện này, yên tâm, vương phi này không chịu thiệt một chút nào. Dậy đánh cho ta. Dậy đánh. Mệt quá, đánh đến tay tôi mỏi nhừ. Lão nương ta vì hòa thân hai nước, vượt ngàn dặm xa xôi từ Nam Giang gả đến Đại Dư, dọc đường bị ám sát không nói, đến đây còn phải chịu sự sỉ nhục của các người. Lớn đến trường này ta chưa từng chịu uất ức như vậy. Ta không gả nữa. Ngươi làm gì vậy? Sự uất ức của ta không thể chịu oan uổng. Những thứ này coi như là bồi thường, thiệt hại tinh thần cho ta. Người đâu, có trộm. Các người thật to gan, ta là vương phi đấy. Thả ta ra, xem lão nương hôm nay dạy dỗ người thế nào. Khi nào Triệu Vương phủ này đến lượt Đường Mama làm chủ rồi sao? Vương gia thứ tội, lão nô là được quận chúa phân phó đến dạy vương phi lễ nghi tân hôn. Vừa vào cửa đã thấy tặc nữ đang trộm đồ. Tình thế cấp bách, người ngậm máu phun người. Đây là phòng của bổn vương, trong phòng chỉ có mình nàng ấy, còn mặc hỷ phục. Ngươi nói nàng ấy là tặc nữ. Lão nô hồ đồ, nhưng mà lão nô cũng là lo lắng cho an nguy của Triệu Vương phủ. Các ngươi còn không mau thả vương phi ra. Lui xuống.
Không ngờ Triệu Vương lại đẹp trai thế này. Ta nói huynh này, sao không biết nương tay với người đẹp chút nào vậy hả? Về nói với quận chúa, sau này chuyện của ta không cần cô ấy nhọc lòng. Dạ. Huynh muốn làm gì? Đường Nam Giang công chúa lại làm chuyện trộm cắp như vậy. Chuyện vừa rồi huynh cũng thấy rồi, là đại dư quốc các người không muốn liên hôn. Đường xá xa xôi, ta lấy chút đồ làm lộ phí không quá đáng chứ? Quá đáng lắm. Đêm tân hôn, vương phi cũng tiền bỏ trốn, truyền ra ngoài ta còn mặt mũi nào nữa? Trước là ám sát, sau đó lại đặt ra quy củ cho ta. Bây giờ thấy ta không nghe theo, lại vu oan ta là trộm. Huynh nên cho ta một lời giải thích chứ. Chuyện ám sát ta đang điều tra, còn chuyện vu oan, cô đã chuẩn bị cả bọc đồ rồi. Ý huynh là để ta tay không mà về. Cô bây giờ đã là vương phi của ta rồi, nàng còn muốn đi đâu? Triệu Vương này không dễ qua mặt. Đến giờ động phòng rồi. Vương phi của ta, đêm dài dằng dặc, hay là chúng ta ăn chút gì đó rồi nói chuyện? Tuy công chúa hành vi thô lỗ, nhưng cũng có cốt cách kiêu ngạo bẩm sinh. Nhưng mà hương đậu này không phải dùng để ăn, mà là để trong nhà xí khử mùi hôi. The film was translated and narrated by Media. Dư Kiếm Trạch, sao không nói cho ta sớm? Ta còn tưởng Nam Giang công chúa kiến thức uyên bác nên sẽ nhận ra loại hương đậu đặc sản Nam Giang này. Xin lỗi. Đây nào giống công chúa được nuông chiều từ bé, trông giống kẻ trộm hơn. Thôi rồi, lần này bị hắn phát hiện rồi. Nói, người rốt cuộc là ai? Hắn đã nghi ngờ rồi, thì ta không giả vờ nữa. Vương gia, mắt nhìn của ngươi không tệ. Ta quả thật không phải công chúa. Ngươi thả ta đi. Muốn đi, mơ đi. Cậy mình là hoàng tử mà muốn cường đoạt dân nữa sao? Ngươi quá đề cao bản thân rồi. Nói, Nam Giang công chúa ở đâu? Ngươi nói chuyện kiểu gì vậy? Ta không nói cho ngươi biết. Mau nói, đừng có lại gần ta như vậy, bị người khác thấy không hay đâu. Được, nếu ngươi không nói công chúa ở đâu, thì ngươi chính là vương phi của bổn vương, là Triệu Vương ta, minh bối chính thú cưới về. Dư Kiếm Trạch, ngươi muốn làm gì? Ngươi đừng có ý đồ gì. Ta với vương phi của mình làm chuyện vợ chồng thì có gì không được chứ? Ngươi thắng rồi, thả ta ra, chúng ta nói chuyện lại. Triệu Vương, ngài xem ngài kia, oai phong lẫm liệt, khí vũ hiên ngang, thân mang bá khí hoàng gia. Còn ta thì sao? Thô thiển lỗ mãng, man dợ ngu dốt. Ta căn bản không phải công chúa gì cả. Nếu đã vậy, thì công chúa ở đâu? Bị thích khách lấy mạng rồi. Ta đã nói với ngươi rồi mà. Được người tốt bụng đi ngang qua chôn cất rồi. Còn ta thì xui xẻo, định vào Kiệu Hoa nhặt chút đồ về trang trải cuộc sống. Ai ngờ đâu lại bị thị vệ của ngươi mang đến đây, mơ mơ màng màng bái đường thành thân với ngươi. Ý ngươi là gả cho ta rất xui xẻo? Đúng vậy, tính tình ngươi khó chịu như vậy, ai gả cho ngươi, kẻ đó xui xẻo. Ta nói hết rồi, ta đi đây. Đứng lại. Ngươi đã gả vào vương phủ của bổn vương, thì ngươi chính là vương phi chân chính. Ta nói ngươi sao? Đầu óc cứng nhắc vậy. Nói gì với ngươi cũng không hiểu sao? Không, là ngươi không hiểu. Chuyện Nam Giang công chúa bị thích khách ám sát, nếu bị người Nam Giang biết được, thì Đại Dư và Nam Giang chắc chắn sẽ xảy ra chiến tranh. Điều này sẽ tạo cơ hội cho Tây Vinh Quốc rình rập. Đến lúc đó sẽ có bao nhiêu sinh linh lầm than. Thôi, chuyện đại nghĩa ái quốc là chuyện của mấy nam nhân các người thích bàn tán. Với tiểu nữ tử như ta thì chẳng có liên quan gì cả. Vì bá tánh Đại Dư Quốc, người nhất định phải là vương phi. Ngươi vô sỉ, ngươi lấy danh nghĩa ái quốc
để làm càn. Ta đã nói với ngươi rồi, ta không phải công chúa gì cả, cũng không phải vương phi của ngươi. Ngươi, Triệu Vương ca ca. Tôi nghe vương phi nói, Long An, quận chúa Đại Dư Quốc, nàng ấy căn bản không phải công chúa thật. Đây là sở thích nhập vai trên giường của phu thê chúng ta. Ngươi một kẻ ngoài cuộc, hiểu cái gì? Trơ trẽn. Nói về trơ trẽn, ngươi kẻ thích nghe lén chuyện động phòng của người khác, còn hơn hẳn đấy. Ngươi thật vô sỉ, Long An, không được vô lễ. Nàng ấy là vương phi của ta. Triệu Vương ca ca, huynh nhìn cô ta xem, nào xứng với huynh chứ? Dung mạo xấu xí, hành vi thô lỗ. Ta lại thấy nàng ấy dung mạo cũng được đấy chứ. Nàng ta là ai? Thanh mai trúc mã của huynh. Nàng ấy không phải thanh mai trúc mã của ta, nàng ấy là quận chúa Long An, là con nuôi của phụ hoàng ta. Quận chúa Long An, quả nhiên là quốc sắc thiên hương. Ngươi làm gì vậy? Không tồi, đúng là tướng sinh con trai. Phu quân, ta cũng không phải kẻ nhỏ nhen. Chỉ bằng hôm nay cùng nạp Long An làm thiếp luôn đi. Ngươi thật là ăn nói hàm hồ. Ngày mai ta sẽ tâu với phụ hoàng. Yêu ngươi, chỉ có ta mới xứng làm vương phi của huynh. Chuyện hôn nhân đại sự sao có thể đùa dẫn được? Đã bái đường thành vợ chồng rồi thì không cần. Quận chúa Long An phải bận tâm. Triệu Vương ca ca, giờ cũng đã muộn rồi. Quận chúa xin mời về cho. Vương phi, đêm đã khuya, chúng ta tiếp tục động phòng thôi. Khoan đã, ta đồng ý diễn vở kịch công chúa này với huynh, nhưng huynh phải hứa với ta không được ức hiếp ta. Nếu không, ta sẽ không diễn cùng huynh nữa. Một lời đã định. Chỉ cần 3 năm. Vậy 3 năm sau thì sao? 3 năm sau, ta sẽ tự hòa ly với nàng. Nàng yên tâm, ta đã có người trong lòng rồi. Dùng cách này để ta phối hợp diễn trò với huynh, mà không cho ta chút thù lao nào cả. Vô sỉ. Tham kiến phụ hoàng, hoàng hậu nương nương bình thân. Giữ an tại hoàng đế đại dư, Lưu hoàng hậu đại dư. Tham kiến phụ hoàng, hoàng hậu, không cần câu nệ. Nhìn thấy Uyển Nhi, trẫm không khỏi nhớ tới tình cảnh niên thiếu với phụ vương của con. Thời gian đúng là như thoi đưa, chớp mắt một cái, các con những hậu bối này đều đã thành hôn rồi. Thời gian đúng là trôi qua không ít, nhưng mà phụ hoàng vẫn là niên phú lực cường, xuân thu đỉnh thịnh. Người nhìn bộ râu của người kia cứ như nhuộm mực vậy. Lời này ta thích nghe. Hoàng thượng cũng dễ dỗ quá rồi. Vậy thì nên thưởng cho ta rồi chứ. Đường đường là Nam Giang công chúa, tài nịnh hót ngược lại không ít. Hoàng thượng, Đại Dư quốc sở dĩ lập quốc mấy trăm năm quốc vận không suy, đều là bởi vì triều đình hậu cung không thiếu người ngay thẳng chính trực. Nếu có người xu nịnh quân vương, thói này mà lan rộng, e rằng tổn hại quốc thể. Đúng vậy phụ hoàng, có câu nói lời gièm pha làm hại nước. Ta thấy tâm cơ của Triệu Vương phi là dùng sai chỗ rồi. Chỉ là khen ngợi phụ hoàng một chút, liền thành ra lời gièm pha làm hại nước rồi sao? Hoàng hậu nương nương, Long An quận chúa thật là một cái mũ to. Ngươi, hoàng hậu nương nương, nàng ta nói ta thì thôi, người đường đường là mẫu nghi thiên hạ, sao có thể để cô ta ở đây làm càn? Triệu Vương phi, Đại Dư quốc chưa có ai dám bất kính với ta như vậy. Xin lỗi hoàng hậu nương nương, tôi là người Nam Giang, bình thường quen nói thẳng nói thật, mong thứ lỗi cho. Nhưng mà quận chúa Long An, nếu ngươi không thích nghe lời khen, vậy ta châm chọc ngươi một chút vậy. Ngươi sao? Dung mạo xấu xí, tướng do tâm sinh, chắc chắn là một bụng nước bẩn. Phụ hoàng, người xem cô ta kìa. Uyển Nhi, ta còn chưa nói xong đâu. Thấp kém, ghê tởm, vô liêm sỉ, hành hạ bị ổi, trơ cháo, lang tâm cẩu phế, vu oan giá họa, ngậm máu phun người.
Quận chúa Long An, sao gặp ngươi? Ta lại biết nhiều thành ngữ thế nhỉ? Không thể vô lễ như vậy. Ta chính là thấy khó chịu thôi. Cớ gì nói chuyện đều phải dè dặt cẩn thận thế, chẳng thể nào tùy ý nói năng. Vậy hoàng cung đại dư quốc này cũng quá buồn tẻ rồi. Đúng là cái miệng sắc sảo. Hoàng hậu nương nương, người đang khen ta sao? Cảm ơn nhé. Phụ hoàng, người không thấy nàng ta đường đường là công chúa Nam Giang, lời lẽ lại vô lễ như vậy. Không thấy cô ta đáng ngờ sao? Vị này hoàn toàn không phải công chúa Nam Giang gì cả, nàng ta là giả mạo. Long An, không thể nói bừa. Triệu Vương ca ca, đã đến lúc nào rồi? Huynh còn bênh vực kẻ giả mạo này. Nàng ta căn bản là kẻ lừa đảo. Nàng ta có phải kẻ lừa đảo hay không, bản vương tự biết rõ trong lòng. Yêu nữ, không biết ngươi đã cho Triệu Vương ca ca uống bộ mê thuốc lú gì. Hôm nay ta nhất định phải lột trần bộ mặt thật của ngươi. Ta và Triệu Vương thành thân, liên quan đến Giang Sơn xã tắc của hai nước Đại Dư và Nam Giang. Yến tiệc hôm nay chính là đặc biệt tổ chức cho ta. Tân nương này, quận chúa Long An, cứ như vậy mà đối đãi với vương phi mới gả đến sao? Nếu đã vậy, nói về sự thô tục vô lễ, Uyển Nhi còn kém xa quận chúa đấy. Thân phận công chúa không thể qua loa được. Nếu quận chúa Long An đã có nghi vấn, hoàng thượng, việc này quả thật không thể lơ là. Triệu Vương phi, bản cung phải nhắc nhở ngươi một câu. Nếu ngươi thật sự là công chúa giả mạo, đừng nói là ngươi, ngay cả kẻ chủ mưu đứng sau ngươi đều là trọng tội Chu Di cửu tộc. Trời ơi, Chu Di cửu tộc. Nếu đã vậy, chẳng phải ngay cả hoàng thượng cũng bị liên lụy sao? Ái phi, Long An vẫn còn trẻ, lại si mê Triệu Vương, vì vậy mới nói những lời đồn đại đó. Người là mẫu nghi thiên hạ, sao có thể giống cô ta tin vào lời đồn? Hoàng thượng, thần thiếp nào có nghe theo lời đồn thổi. Thần thiếp lo lắng cho an nguy của hoàng thất. Công chúa, từ khi ngươi từ Nam Giang rời đi, Nam Giang Vương rất lo lắng sự an toàn trên đường của ngươi, nên đã phái sứ giả theo sát. Hiện tại sứ giả đang chờ ở bên ngoài. Một là để thăm hỏi công chúa có bình an không, hai là đề phòng kẻ tiểu nhân gây trở ngại, phá hỏng đại sự liên minh hai nước. Lưu hoàng hậu đang đợi ta đây, phải làm sao đây? Ta Lý Nguyệt Nha hôm nay e là khó sống rồi. Đã có việc này, tại sao không nói cho trẫm? Hoàng thượng bận trăm công nghìn việc, việc nhỏ này thần thiếp không tiện quấy rầy. Mau mời vào. Tuyên, sứ thần Nam Giang, đồ giả mạo, kính chiếu yêu của ngươi tới rồi. Sứ giả Nam Giang Dương Thừa tham kiến hoàng thượng. Mau đứng dậy. Hoàng thượng, vị công chúa này là giả. Ta nói đúng chứ? Phụ hoàng, trực giác của con sẽ không sai. Chuyện gì vậy? Chẳng lẽ là đường xá xa xôi? Nam Giang Vương của các người không nỡ xa bảo bối, tùy tiện tìm một nữ tử đến thế thân. Hoàng hậu nương nương, Nam Giang Vương và bệ hạ tình như huynh đệ, việc liên hôn hai nước vô cùng trọng đại. Nam Giang Vương sao có thể làm trò đùa như vậy? Nếu vậy, vậy nhất định là đã xảy ra chuyện gì đó giữa đường. Xem ra là có kẻ muốn liên lụy cả chính họ nhà mình rồi. Phụ hoàng, Long An nghe nói có một hồ ly 9 đuôi chuyên hóa thành người trà trộn vào hoàng cung, dùng thủ đoạn mê hoặc khiến quốc gia suy vong. May mà sứ giả đến kịp thời, mới đem yêu nữ này vạch trần bộ mặt thật. Thật là trời xanh phù hộ, khiến đại dư quốc ta trường tồn vững mạnh. Long An, người bớt nói vài câu đi. Ngươi làm gì vậy? Triệu Vương ca ca, chắc chắn là yêu nữ này đã dùng yêu thuật mê hoặc huynh. Nghe nói rượu trắng có thể hóa giải yêu thuật này. Ngươi hồ đồ. Đủ rồi, trẫm muốn nghe Uyển Nhi giải thích. Ta từ trên đường đến đây đã bị ám sát, đến đây lại có một sứ thần nói ta là giả mạo, muốn dồn ta vào đường cùng. Đại dư quốc các người rốt cuộc có muốn liên hôn hay không? Láo sự. Lần trước kẻ dám nói chuyện với hoàng thượng như vậy cỏ trên mộ đã cao 3 thước rồi. Hoàng hậu, trẫm có tàn nhẫn như nàng nói vậy sao? Uyển Nhi tiếp tục nói. Phụ hoàng, phụ hoàng, yêu nữ này ăn nói ngông cuồng, phạm thượng. Công chúa chân chính sao có thể ngang ngược vô lý như vậy? Kính xin phụ hoàng mau chóng bắt cô ta trị tội, kẻo cô ta lại giở trò yêu. Phụ hoàng cho phép ta nói. Ngươi xen mồm vào làm gì? Có phải hôn sự của ta và Triệu Vương ngươi cũng muốn nhúng tay vào không? Ngươi, còn về sứ giả Nam Giang này, bổn công chúa sao chưa từng gặp ngươi?
Ta là sứ thần Nam Giang, có lệnh bài làm chứng, kính xin hoàng thượng xem qua. Trẫm quả thực đã thấy vật này, xác định là lệnh bài Nam Giang. Một lệnh bài sứ giả, tùy tiện tìm một thợ thủ công cũng có thể làm giả được, cũng chẳng phải vật gì hiếm lạ. Về phần sứ giả Nam Giang này, lúc nghe tin ta bị ám sát, sao ngươi không có chút quan tâm nào? Trên đường đến đây, ta đã nghe nói chuyện công chúa bị ám sát, nên vội vàng đến xác nhận công chúa an toàn. Không ngờ vừa đến đã phát hiện công chúa này là giả. Phụ hoàng, sứ thần Nam Giang đã chỉ ra cô ta là giả. Vậy kính xin phụ hoàng mau chóng bắt cô ta lại, kẻo cô ta tiếp tục mê hoặc Triệu Vương ca ca của ta. Ắt là một nữ nhân la lịch bất minh, vì vinh hoa phú quý mà sát hại công chúa Nam Giang chúng ta. Kính xin hoàng thượng làm chủ cho công chúa Nam Giang, thật là to gan lớn mật, sát hại công chúa, phá hoại hôn nhân hai nước. Hoàng thượng, nữ nhân này không thể tha thứ. Phụ hoàng, Nam Giang Vương đã phái sứ giả, sao không cùng đoàn đón dâu đến, để tiện bề chăm sóc công chúa? Tại sao lại sắp xếp đến sau? Đúng vậy, cho nên sứ thần Nam Giang này căn bản không phải người Nam Giang ta. Ngươi cái gì mà ngươi từ Nam Giang đến? Trong đại điện này hẳn là không có người ngươi quen biết chứ? Đương nhiên là không. Vậy trong đại điện này có rất nhiều nữ quyến, ngươi vừa vào đã nhìn chằm chằm ta, làm sao ngươi biết ta chính là kẻ mạo danh công chúa? Cái này, sứ thần Nam Giang, việc này ngươi hãy giải thích rõ ràng cho trẫm. Phụ hoàng, người này vừa nhìn đã biết là bị người khác xúi giục, có chuẩn bị mà đến. Lần này đến đây chính là để vu cáo, phá hoại hôn nhân hai nước. Chỉ tiếc là diễn xuất lỏng lẻo thế này, nên sớm nhận cơm hộp mới phải. Hoàng thượng, vi thần vào điện. Xung quanh hoàng cung không tìm thấy Uyển Nhi công chúa, nhưng vi thần từng thấy bức họa của Triệu Vương. Nữ tử này ở bên cạnh Triệu Vương, vi thần cho rằng công chúa nhất định là có kẻ giả mạo. Phụ hoàng, trực giác của con sẽ không sai đâu. Kính xin phụ hoàng mau chóng bắt lấy yêu nữ này, cũng coi như cho Nam Giang Vương một lời giải thích. Vị sứ giả này lời lẽ như vậy đầy sơ hở. Lưu Mama, ông có nhận ra bảo vật này là gì không? Sao bây giờ còn muốn hối lộ hoàng thượng sao? Muộn rồi, e là cố tình làm ra vẻ huyền bí để câu giờ thôi. Dù có khéo ăn khéo nói đến đâu, e là cũng không sống nổi qua ngày hôm nay. Ngươi bây giờ mà quỳ xuống dập đầu 3 cái cho bổn quận chúa, bổn quận chúa động lòng từ bi, còn có thể ban thưởng cho ngươi một bộ quan tài cao cấp. Ta gặp phải vụ ám sát nguy hiểm như vậy mà vẫn còn sống, chứng tỏ ta phúc lớn mạng lớn. Còn về phần quan tài này, hay là để quận chúa Long An tự mình giữ lấy đi. Nhìn ngươi như con trâu trấu cuối thu, còn có thể nhảy nhót được bao lâu nữa? Dương sứ giả, ngươi có nhận ra cái này không? Không nhận ra. Phụ hoàng, vật này gọi là chân châu sam, mặc vào mùa đông ấm, mùa hè mát, côn trùng không xâm phạm, là bảo vật truyền quốc của Nam Giang quốc, là phụ vương tặng con làm của hồi môn khi con rời khỏi vương cung Nam Giang. Trên người con mặc chính là nó. Vậy sứ thần Nam quốc sao lại không nhận ra chứ? Cứ tùy tiện tìm một món đồ rồi nói là của hồi môn của mình, thật nực cười. Danh sách của hồi môn Nam Giang ở đây. Vương phi không nói dối. Triệu Vương ca ca, Long An, hôm nay muội nói hơi nhiều rồi đấy. Hoàng thượng, vật phẩm hồi môn của công chúa rất nhiều, thần không thể nào nhớ hết được. Vậy cho dù vật này thật sự là của công chúa, ai có thể đảm bảo không phải cô ta cướp bóc mà có? Người thật đúng là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Hoàng thượng, nữ tử này thấy thân phận bị thần vạch trần, cô ta đây là muốn diệt khẩu. Hoàng thượng lại dám hành thích trước mặt Long Nhan. Phụ hoàng mau trị tội con đàn bà độc ác này đi, để phòng hậu họa. Trước là thân phận bất minh, bây giờ lại cầm đao hành thích. Người thật sự không coi hoàng gia đại dư ra gì. Người đâu? Quan đã, ai nói ta muốn lấy mạng hắn? Hoàng thượng, vương phi không có ác ý. Người xem, đao của nàng ấy còn chưa ra khỏi vỏ. Hoàng thượng, đó cũng chỉ là cô ta nhất thời xúc động, không đạt được mục đích mà thôi. Hoàng thượng, xin người làm chủ cho tiểu nhân. Hoàng thượng, đợi đến khi đao ra khỏi vỏ thì tất cả đã muộn rồi. Triệu Vương bênh vực như vậy, chẳng lẽ có bí mật không thể nói ra sao? Nhi thần cũng chỉ nói đúng sự thật, không hề nói dối. Hoàng hậu nương nương lo xa rồi. Ngươi quá đề cao bản thân rồi đấy. Bản công chúa sẽ dùng chủy thủ này lấy mạng tên tiểu nhân bịa đặt vu khống này. Đây không phải chủy thủ, mà là vật hộ thân phụ vương ban tặng cho ta.
Phụ vương từng nói, người từng cùng bệ hạ kề vai chiến đấu, đoạt được từ Tây Vinh Quốc một cặp chủy thủ long hổ. Thanh chủy thủ này sắc bén vô cùng, cắt sắc như bùn. Sau đó người và bệ hạ mỗi người giữ một thanh, làm vật bất ly thân. Trước khi ta lên đường, phụ vương đã đem thanh chủy thủ của người tặng cho ta. Phụ hoàng nếu không tin, có thể so sánh với thanh của người, xem thử có phải là một đôi không. Giang Bình, mau chỉnh lên. Dạ. Quả nhiên là chủy thủ long hổ. Nhìn thấy vật này, ta liền nhớ lại năm xưa. Năm xưa cùng phụ vương của con oai phong lẫm liệt, tung hoành ngang dọc xa trường. Uyển Nhi, phụ vương của con truyền chủy thủ cho con, vậy thanh của trẫm sẽ truyền cho Triệu Vương. Cặp chủy thủ này vốn là một đôi, để hai vợ chồng các con cùng giữ, ẩn ý cho sự bền vững của liên minh hai nước. Đa tạ phụ hoàng thanh toàn. Lai lịch của thanh chủy thủ này khắp Nam Giang đại dư ai ai cũng biết, vậy mà tên sứ thần này lại không nhận ra. Phụ hoàng, ai thật ai giả không cần phải nói nhiều nữa. Nói, ai phái người đến? Người đâu? Hoàng thượng tha mạng. Hoàng thượng, quận chúa Long An tiểu nhân diễn xuất quá kém, không thể hoàn thành nhiệm vụ của người, xin đi trước một bước. Ta căn bản không quen biết ngươi, lão già đáng ghét. Hoàng thượng, hắn đã tự kết liễu bằng thuốc độc Long An. Phụ hoàng, con thật sự không quen biết hắn, con xin thề, nếu con nói dối người, con sẽ không bao giờ được gặp lại Triệu Vương ca ca nữa. Phụ hoàng, một tử sĩ đã mang tâm thế quyết tử thì nhất định sẽ không phản bội chủ nhân của mình, cho nên lời hắn nói có ý vu oan hãm hại. Triệu Vương ca ca nói đúng. Khương xuống, điều tra kỹ lưỡng cho ta thân phận của tên này, trẫm muốn xem kẻ chủ mưu đằng sau hắn rốt cuộc là ai. Phụ hoàng, dù chỉ một hai vật chứng cũng chẳng chứng minh được điều gì. Vị công chúa này là thật. Ta cứ tưởng là ai, hóa ra là thái tử điện hạ. Kẻ dám đánh xe ngựa ngang nhiên phóng nhanh vượt ẩu trên đường phố. Bản thái tử chỉ hỏi cô một câu, Nam Giang Vương có ăn cay được không? Thái tử lại hỏi một câu hóc búa như vậy, tôi cũng không chuẩn bị trước. Có ăn cay được hay không? Thái tử sao lại quan tâm đến thói quen ăn uống của phụ vương tôi như vậy? Đừng đánh trống lảng. Bản thái tử chỉ hỏi cô một câu, Nam Giang Vương có ăn cay được không? Nói, Nam Giang Vương có thể ăn cay được không? Cô là con gái của người, không lẽ lại không biết? Chỉ sợ cô nàng này là giả mạo thôi, nên không nói được. Triệu Vương từng nói, Hoàng thượng và Nam Giang Vương lại cùng nhau nghỉ ngơi và dùng bữa. Hoàng thượng thích ăn cay thì Nam Giang Vương hẳn cũng ăn cay được. Tôi cứ thấy suy luận này có vẻ gượng ép. Nhìn xem, cô ta không biết. Cô ta không biết nghĩa là giả mạo. Nếu cô còn không nói ra thì cả 9 họ nhà cô sẽ phải cảm ơn cô đấy. Thôi kệ, liều thôi. Khi phụ hoàng tôi dùng bữa, nếu gặp phải ớt, Uyển Nhi, thói quen này của Nam Giang Vương còn làm giống y hệt. Không sai, Nam Giang Vương thật sự không ăn ớt. Trẫm và hắn từ nhỏ đã cùng nhau dùng bữa, nhà bếp đều chuẩn bị cả đồ ăn thanh đạm lẫn cay. Hắn vô tình ăn phải ớt, chính là như Uyển Nhi vậy, giống y hệt. Trời ơi, vô tình hắt hơi một cái lại để tôi đoán trúng. Phụ hoàng, cô ta chính là mèo mù vớ cá rán, chỉ là vô tình hắt hơi thôi. Con bảo Uyển Nhi trả lời con hỏi một câu, cô ấy đáp một câu. Đường đường là Nam Giang công chúa lại bị thẩm vấn như phạm nhân sao? Phụ hoàng, Nhi thần không có ý đó. Đúng, con chính là ý đó. Con không muốn giống như một phạm nhân, làm mất thể diện của Nam Giang quốc, cho nên con mới dùng một cái hắt hơi để trả lời câu hỏi của thái tử, cũng là để giảm bớt sự khó xử giữa hai nước. Thôi được rồi, ta và Nam Giang Vương là người quen cũ, thân phận công chúa không thể sai được. Một bữa tiệc gia đình tốt đẹp, xem các người làm thành cái dạng gì rồi. Nhất là con bịa đặt vu khống, gây chuyện thị phi. Hoàng hậu, nàng nên quản thắng nhi của nàng cho tốt. Hoàng thượng, thái tử cũng là vì an nguy của hoàng thất. An nguy của hoàng thất? Nàng nói cho ta biết, hoàng thất có nguy hiểm gì? Là lịch vương phi không rõ ràng, hoàng thất sao lại không có nguy hiểm?
Thần tham kiến hoàng thượng. Lưu Quốc Cửu, trẫm nhớ ra yến này. Lưu Quốc Cửu, huynh trưởng của Lưu hoàng hậu, không có mời ngươi. Ngươi không ở xa trường luyện binh, đến đây làm gì? Chẳng lẽ đây chính là Lưu Quốc Cửu, quyền lực huynh triều, Lưu phú quý? Hoàng thượng, dạ yến hôm nay là thần thiếp mời gia huynh vào cung. Hoàng thượng, Triệu Vương và Nam Quốc công chúa thành thân. Đây là một chuyện hỷ sự của đại dư quốc ta. Thần đã nhận hoàng ân, sao lại không đến chúc mừng? Có điều, thần ở ngoài điện nghe hồi lâu. Triệu Vương phi này, thần cho rằng cô ta không giống Nam Quốc công chúa. Cửu phụ nói đúng, nữ nhân này mau khai thật thân phận, nếu còn khi quân phạm thượng, cẩn thận diệt tiểu tộc ngươi. Chắc rằng một dân nữ ngu dốt cũng không có gan vào cung lừa gạt hoàng thượng. Nếu ngươi thành thật khai ra chủ mưu phía sau, bổn cung có thể cầu hoàng thượng tha cho, chỉ diệt 8 đời nhà ngươi. Phụ hoàng, mắt quần chúng sáng như tuyết. Nếu mọi người đều nói cô ta là công chúa giả, vậy cô ta chắc chắn là công chúa giả rồi. Phụ hoàng, người nhất định phải tỉnh táo một chút, đừng để cô ta mê hoặc. Tần Triệu Cao chỉ hư bảo ngựa, đám đại thần dưới trướng nịnh hót cũng hùa theo chỉ hư bảo ngựa. Vậy xin hỏi, hư thật sự là ngựa sao? E rằng là đám đại thần su nịnh đang có mưu đồ bất chính. Cầm miệng, sắp rơi đầu đến nơi còn dám mạnh miệng. Phụ hoàng, miệng đời lắm chuyện, đổi trắng thay đen. Lưu Quốc Cửu một câu không giống Nam Giang công chúa, liền nhận định vương phi của ta thân phận không rõ. Việc này e là có chút quá xem thường liên minh đại dư và Nam Giang rồi. Hoàng thượng, phân biệt công chúa rất đơn giản. Hoàng thượng chỉ cần sắp xếp thái giám thân cận vào Triệu Vương phủ, hầu hạ Triệu Vương và Triệu Vương phi. Nếu Triệu Vương phi là giả, nhất định sẽ lộ tẩy. Ta biết rồi. Lưu Quốc Cửu hôm nay đến đây chính là muốn bôi nhọ bổn công chúa. Người bôi nhọ bổn công chúa tức là bôi nhọ Nam Giang quốc. Phụ hoàng, nếu người tin tưởng con dâu sẽ ở lại Triệu Vương phủ làm vương phi cho tốt. Nếu người không tin con dâu liền cuốn gói đầu đạc trở về Nam Giang quốc của ta. Khỏi bị đám tiểu nhân này ngang nhiên chỉ trích. Uyển Nhi, trẫm chưa từng hoài nghi con. Người cái tên Lưu Quốc Cửu này, ta nghi ngờ ngươi không phải đàn ông, có phải cũng nên tìm người điều tra không? Ngươi, ta còn nghi ngờ ngươi không phải con ruột của cha ngươi đâu, có phải cũng nên tìm phụ hoàng thay người đi điều tra không? Ngươi hồ đồ, hồ đồ. E là Quốc Cửu già rồi. Vương phi của bản vương lần đầu vào cung đã nhận được lễ ngộ như vậy, nhất là Lưu Quốc Cửu, e là nhắm vào bản vương rồi. Triệu Vương nói quá lời rồi. Bản vương ngược lại muốn nhắc nhở ngươi, tuy Quốc Cửu nắm giữ binh mã Bắc Cảnh, nhưng việc nhà của hoàng thất vẫn là do phụ hoàng quyết định. Việc nhà của đại dư quốc cũng là do phụ hoàng quyết định. Hoàng thượng, thần một lòng trung thành, tất cả đều vì hoàng thượng. Vậy sao? Lúc trước hai nước liên hôn, định ra hôn sự này, Quốc Cửu vẫn luôn dâng tấu, kiên quyết phản đối. Xin hỏi Quốc Cửu, ngươi sợ điều gì? Ta, ngươi sợ bản vương có Nam Giang quốc làm chỗ dựa, thế lực lớn mạnh, ảnh hưởng đến vị Quốc Cửu như ngươi, kiêu căng ngạo mạn trong triều đình sao? Bản Quốc Cửu sao lại là kẻ tham quyền thế chứ? Hoàng thượng, thần lúc đó phản đối hai nước thông hôn, chỉ là lo lắng nữ tử ngoại bang khó mà thích nghi được với cuộc sống hoàng thất của đại dương quốc chúng ta. Lưu Quốc Cửu lo xa rồi. Bản vương phi thích nghi rất tốt, là trọng thần triều đình, với thân phận công chúa Nam Quốc, bản Quốc Cửu không thể không điều tra. Quốc Cửu gia đối với nữ nhân của bản vương quan tâm như vậy, khiến bản vương không thể không hoài nghi chuyện công chúa bị ám sát trước đây, phá hoại liên hôn giữa hai nước, có liên quan đến Quốc Cửu. Vu khống. Hoàng thượng, lúc công chúa bị ám sát, thần thân thể không khỏe, vẫn luôn ở trong phủ. Bản vương chỉ nói là hoài nghi. Lưu Quốc Cửu cần gì phải vội vàng biện giải như vậy? Ta cũng đâu cần biện giải. Đủ rồi. Triệu Vương phi chính là Nam Giang công chúa, ai dám ở đây nói năng bậy bạ? Chấm nhất định chu di. Uyển Nhi đường xa mà đến, không nên chịu nhục nhã như vậy. Truyền lệnh xuống. Thưởng, thưởng. Cuối cùng cũng về rồi.
Cuối cùng cũng diễn xong. Mau tính tiền cho ta. Ta muốn về Ngọa Ngưu Sơn của ta. Ai nói diễn xong? Hạn của chúng ta là 3 năm. Ta hối hận rồi. Công việc nguy hiểm thế này, đừng nói 3 năm. 3 tập ta cũng không sống nổi. Nếu nàng đi bây giờ, nàng cũng không sống qua đêm nay. Huynh đừng hù dọa ta. Huynh có phải muốn quỵt nợ không? Nàng nghĩ nàng gặp thái tử trên đường là trùng hợp sao? Nếu không phải ta xuất hiện kịp thời, mạng nhỏ của nàng đã mất rồi. Đó chẳng phải là vì ta là Triệu Vương Phi sao? Nếu không thì sao họ lại nhắm vào ta? Nếu không phải nàng tham tiền, mới bị bọn họ nhận nhầm thành cái gì mà Nam Giang công chúa. Tất cả những chuyện này đều là do nàng gây ra, huynh. Vậy nên nàng phải cảm ơn ta đã cứu mạng nàng. Bớt tẩy não ta đi. Rõ ràng là ta đang giúp huynh, bây giờ lại thành ta nợ huynh rồi. Tùy nàng hiểu thế nào. Vương Phi này nàng nhất định phải làm. Ta không về Ngọa Ngưu Sơn Trang làm sơn tặc cũng được. Vậy thì huynh phải tăng lương cho ta. Được thôi. Chỉ cần nàng học thuộc hết những lễ nghi quy tắc trong cung đại dư quốc, ta sẽ tìm cho nàng Dư Kiếm Trạch. Ta mới lấy của huynh mấy đồng, huynh lại ép ta vào đường cùng. Không học cũng không sao, lỡ như có ngày lộ tẩy, phụ hoàng truy cứu, đến lúc đó Ngọa Ngưu Sơn đang trại cùng tội. Huynh không phải chỉ là học thuộc lòng sao? Ta học. Mau học đi. Thật không phải việc người làm. Lão nương sẽ cho chàng biết thế nào là thủ đoạn của sơn tặc. Dư Kiếm Trạch giỏi bắt nạt người quá đáng. Ta nào muốn vì chút bạc mà đánh đổi mạng nhỏ của mình. Dư Kiếm Trạch này tuy ngày thường mặt lạnh như tiền, lại còn keo kiệt, nhưng thân hình thật sự rất tuyệt. Ngày ngày ở sơn trại nhìn đám người thô kệch kia, thật sự đã mỏi mắt. Nếu mang hắn về làm áp trại phu quân, chẳng phải vui lắm sao? Lý Nguyệt Nha ơi Lý Nguyệt Nha, ngươi đang nghĩ gì vậy? Ngươi còn có cả đống huynh đệ đang chờ ngươi chăm sóc đấy. Hơn nữa, lão nương ta giờ có tiền rồi, còn sợ không tìm được đàn ông sao? Vương Phi, sau này đừng luôn nghĩ đến chuyện trốn khỏi vương phủ nữa. Xung quanh Triệu Vương phủ ta đã đặt rất nhiều cơ quan. Nếu còn muốn tự ý trốn ra ngoài thì sẽ không có kết quả tốt đẹp đâu. Biết thế, đã chẳng tham chút bạc này của ngươi. Ở Ngọa Ngưu Sơn đang trại của ta là một sơn phỉ tự do tự tại, tốt biết mấy. Làm sơn tặc sướng lắm. Ta sẽ cho ngươi nếm thử cái sướng của việc làm sơn tặc. Chỉ với chút võ mèo cào này mà cũng muốn làm sơn tặc. Vương gia, không được làm Vương Phi bị thương. Lão nương cho ngươi mở mang tầm mắt. Thế nào là thủ đoạn của sơn tặc? Ngươi lợi hại thật đấy. Chỗ bản vương lợi hại còn nhiều lắm. Cáo từ. Làm gì thế? Chẳng lẽ nàng ta xẻ áo con gái là việc kẻ đọc sách thánh hiền nên làm sao ta khinh? Ta Vương gia, Vương Phi chính là Tô Tô. Tại sao nàng ấy không nhận ra chúng ta? Chuyện này nô tỳ không rõ. Ngô Tô Tô không có mẹ thương. Tiên sinh dạy học nàng không nghe.
Lớn lên có mắt, không biết vàng. Ngô Tô Tô đánh người kia, chạy mau. Tô Tô, đây là hoàng cung đấy. Ngô đại tướng quân đang ở ngoài cầm binh đánh trận. Phụ hoàng gọi muội vào cung, cho muội cùng các hoàng tử đọc sách. Sao muội có thể dùng thứ này làm người khác bị thương? Ta mặc kệ bọn họ có phải hoàng thất hay không, bắt nạt ta là không được. Trả lại cho ta. Không trả. Triệu Vương ca ca, đợi muội với. Cái gì đây? Tránh xa ra, cẩn thận có rắn đấy. Tô Tô, muội ở đâu? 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 Tô Tô, ta thật sự mong muội sớm nhớ lại chuyện 12 năm trước. Nhưng nếu muội thật sự nhớ lại thì sẽ đau khổ biết nhường nào. Dư Kiếm Trạch ơi Dư Kiếm Trạch, ở chỗ người tuy có tiền nhưng suốt ngày cứ nơm nớp lo sợ. Cái này bao nhiêu tiền? 2 đồng. Bái kiến Vương phi nương nương. Ngươi là ai? Xa trưởng, thủ lĩnh Thiết Sa môn. Nghe nói Vương phi giả mạo này rất khó đối phó. Không ngờ lại chỉ là đầu heo ngu ngốc. Nhanh như vậy đã thành vong hồn dưới đao ta rồi. Đang nói chuyện với người đó. Ngươi là ai? Ngoại Nghiêu Sơn có 2 người đến, nói Vương phi nương nương người bị làm khó. Họ không tiện lộ diện nên đã bí mật sai tiểu nhân đến cứu Vương phi nương nương. 2 người ở Ngoại Nghiêu Sơn, Hoan Tâm và Thiết Diện quả nhiên không quên ta. Vương phi nương nương mau đi thôi, họ đang đợi người ở đó. Cứ vậy mà đi sao? Không được, ta còn rất nhiều tiền ở trong vương phủ. Đó đều là tiền ta vất vả lắm mới kiếm được, không thể bỏ lại. Người đợi ta một lát, ta đi rồi sẽ quay lại. Vương phi nương nương, người bây giờ quay lại e là không còn cơ hội rời đi nữa. Mau đi theo ta. Rút. Ngươi không phải đến cứu ta, ngươi cũng không phải là công chúa thật. Triệu Vương, chính hắn là kẻ đã sát hại công chúa. Đáng ghét. Đi. Đồ vô dụng. Hoàng Nhi, Sa trưởng là tâm phúc của cậu con. Những năm qua cũng làm không ít việc cho con. Lui xuống đi. Dạ. Mẫu hậu, chỉ sợ việc này sẽ đánh rắn động cỏ, sau này khó mà ra tay. Lần này không cần chúng ta động thủ. Vương phi kia tiêu chắc rồi, mang lên đây. Bái kiến thái tử điện hạ, bái kiến hoàng hậu nương nương. Người chắc chắn người đó chính là hung thủ thật sự ám sát công chúa. Ánh mắt của Lý Nguyệt Nha ta mỗi bay qua trước mặt, ta cũng có thể phân biệt được cái. Ta đã nói với người bao nhiêu lần rồi, đừng tùy tiện rời khỏi Triệu Vương phủ. Cái gì ngoài đường phố có thì trong vương phủ ta đều có cả. Triệu Vương đột nhiên hào phóng thế này, không lẽ là thích ta rồi? Ngươi làm gì vậy? Ta bán thân không bán nghệ. Cái gì? Bán nghệ không bán thân. Ta chỉ muốn nhắc nhở ngươi, có người muốn mạng nhỏ của ngươi. Không thành công sẽ có lần sau. Ngươi bớt hù dọa ta đi. Tim ta đập thình thịch, lại nhảy lên rồi. Truyền thánh dụ, Hoàng thượng tuyên Triệu Vương phi nhập cung. Yên tâm, ngươi đi trước đi, ta sẽ đến ngay sau đó. Được. Sao có linh cảm chẳng lành? Dư Kiếm Trạch, cái chức vụ này đúng là hại người. Con dâu tham kiến phụ hoàng. Uyển Nhi không quản đường xa, đến đại dư quốc của ta, khổ cho con rồi. Nghe thái tử nói đã tìm cho con 2 người quen, đưa vào cung để vơi đi nỗi nhớ nhà của con. Người quen, thái tử.
Tham kiến hoàng thượng. Trương Tiểu Nhị, Lý Tiểu Tam, sao họ lại vào cung? Vương phi chạy đi đâu? Triệu Vương phi mới đến, đụng trời đụng đất, không câu nệ. Tiểu đệ điều tra ra, thân phận của Triệu Vương phi quả nhiên không tầm thường. Hóa ra là trại chủ đang trại Ngọa Nghiêu Sơn. Lý Nguyệt Nha. Ai là Lý Nguyệt Nha? Hai người này là bách tính vùng Ngọa Nghiêu Sơn. Đối với Lý Nguyệt Nha ngươi vô cùng quen thuộc. Hai bách tính này trẫm đã cho địa phương quan điều tra thân phận, và bọn họ cũng đã gặp trại chủ đang trại Ngọa Nghiêu Sơn. Lý Nguyệt Nha, Vương phi, ngươi có nhận ra bọn họ không? Phụ hoàng nói gì vậy? Con dâu sao có thể quen biết bọn họ? Nếu ngươi không quen bọn họ, vậy thì để bọn họ nhận ra ngươi. Ngẩng đầu lên, nhìn vị vương phi này. Nói, người trước mắt có phải Lý Nguyệt Nha không? Trương Tiểu Nhị, mẹ ngươi bệnh, sơn trại của ta xuất tiền mua thuốc cho. Lý Tiểu Tam, ngươi đánh bạc, cả vợ cũng thua luôn vào đó. Nhưng mà ta dẫn người cướp vợ ngươi về rồi. Các ngươi nhất định không được bán đứng ta. Chuyện này, dưới gầm trời này lại có chuyện trùng hợp thế này. Trùng hợp gì? Giống, thật sự là quá giống. Vương phi trước mắt này quả thực có vài phần giống với trại chủ đang trại Lý Nguyệt Nha. Gì mà tương đồng? Nàng ta rõ ràng chính là Lý Nguyệt Nha, thái tử điện hạ. Thảo dân không dám nói dối. Vương phi này tuy có vài phần giống Lý trại chủ, nhưng nàng ta thật sự không phải Lý trại chủ. Trái tim bé nhỏ đập thình thịch của ta suýt chút nữa thì nhảy ra ngoài mất rồi. Lý trại chủ trời sinh mạnh mẽ, 18 ban võ nghệ, cái nào cũng tinh thông. Đúng rồi, giọng nàng ta còn rất to nữa. Tôi đến chỉ cần hét lên một tiếng, sói trong khe núi gần đó đều bị dọa chạy mất. Còn nữa, Lý trại chủ cướp của người giàu chia cho người nghèo, thay trời hành đạo. Đặc biệt là ban đêm, chỉ cần mặc dạ hành y vào, như bóng ma, xuất quỷ nhập thân. Vì có nó, bọn ác bá gần đó ngay cả chửi cũng không dám chửi. Đúng vậy, Lý Nguyệt Nha này chẳng phải là thần hậu mạch của Ngọa Nghiêu Sơn các ngươi sao? Nàng ta đâu phải thần tiên gì. Hoàng thượng cai trị 4 biển, 4 cõi yên bình, ngài mới là thần hộ mạch của chúng thần. Phải đó, ngài như mặt trời, sưởi ấm chúng thần. Lý Nguyệt Nha đó cùng lắm chỉ là một cái lò sưởi nhỏ, ánh sáng và hơi ấm nàng ta tỏa ra sao có thể so sánh với hoàng thượng được. Đừng nịnh hót nữa, rõ ràng đã cho các ngươi xem chân dung rồi. Các ngươi nói nàng ta chính là Lý Nguyệt Nha mà. Hoàng thượng, vừa rồi thái tử dùng hình với Thảo dân không dám không nghe theo. Xin hoàng thượng làm chủ cho chúng thần. Thái tử, bản thái tử khi nào dùng hình với ngươi? Giang Minh, nô tài có mặt kiểm tra thương tích của bọn họ. Nô tài tuân chỉ. Hoàng thượng, đây đều là thương tích thật. Tiểu Tam, nếu Vương phi thật sự là Lý trại chủ, ngươi muốn thế nào? Thà tiêu đời cũng không thể bán đứng ân nhân cứu mạng của chúng ta. Đây, đánh bị thương lưng ta. Tới đi. The film was translated and narrated by M Media. Tới lượt ta. Được rồi. Công công, Tạp gia cái gì cũng không thấy. Tạp gia ra ngoài, vốn định dặn dò ngươi vài điều, bỗng dưng quên mất. Cái đầu này. Hoàng thượng, là thái tử bức bách chúng tôi vào cung làm chứng giả. Phải, đối diện với trời, chúng tôi không dám nói dối đâu. Hai tên các ngươi, ta muốn lấy mạng các ngươi. Vô lễ. Thái tử điện hạ, tìm người khác vu oan giá họa cho tôi. Vu oan không được, liền muốn lấy mạng người diệt khẩu sao? Ngươi ngậm máu phun người. Phụ hoàng, hai tên này trước đó đã thừa nhận cô ta chính là Lý Nguyệt Nha. Hoàng thượng, chúng tôi bị ép cung nhận tội. Phải đó hoàng thượng, quyền thế của thái tử điện hạ ai dám chọc vào. Xin hoàng thượng làm chủ cho chúng tôi. Các ngươi nói mà không giữ lời. Đủ rồi. Thái tử bịa đặt chuyện, phạt con cấm túc 1 tháng. Lui xuống. Uyển Nhi, lần này là lỗi của thái tử. Trẫm suýt chút nữa đã oan uổng cho con. Tôi đã nói mà, đường đường là Nam Sang công chúa, sao lại có thể là sơn tặc được? Phụ hoàng, nếu như con dâu thật sự là sơn tặc, kết quả sẽ như thế nào? Nếu thật sự như lời thái tử nói, con là sơn tặc, giả mạo công chúa, gả vào Triệu Vương phủ,
Trẫm nhất định sẽ không tha. Cho nên con nhất định phải là Nam Giang công chúa. Sao vậy? Không sao phụ hoàng. Vừa rồi bị thái tử vu oan một phen, trong lòng có chút tức giận, nhưng phụ hoàng xử lý công minh. Con dâu hiện tại trong lòng thoải mái hơn nhiều rồi. Thoải mái là tốt rồi. Mau mau về phủ đi. Đem hai người này đi cùng luôn, để Triệu Vương hộ tống họ về. Hai người bọn họ không nghe theo lời thái tử vu oan giá họa cho con, nhất định sẽ bị thái tử trả thù. Vẫn là phụ hoàng nghĩ chu đáo. Tiểu nhị, tiểu tam, chúng ta đi. Quả là một nữ tử có gan dạ. Chỉ là thân phận này không xứng với Trạch Nhi. Trương tiểu nhị, Lý tiểu tam, các người thật đủ nghĩa khí. Tiểu tam sao có thể phản bội trại chủ chứ? Phải đó, trại chủ người đã cứu giúp chúng tôi, đừng nói là diễn một màn khổ nhục kế, cho dù là để chúng tôi xông pha lửa đạn thì cũng không tiếc. Được, tình nghĩa này của các ngươi, ta Lý Nguyệt Nha ghi nhận. Sau khi các ngươi về, mau chóng chuyển đến sơn trại đi, để huynh đệ trong sơn trại chăm sóc các ngươi. Ta nghi ngờ tên thái tử đó sẽ tìm cơ hội trả thù. Yên tâm đi trại chủ. Ngươi thế nào rồi? Ngươi đây là đang quan tâm ta sao? Hay là thích ta rồi? Làm việc cho bổn vương. Ta là chủ, không thể khoanh tay đứng nhìn được. Ra khỏi cung trước đã, về rồi nói sau. Mở ra đi. Quận chúa Long An vô cớ tặng ta lễ vật lớn như vậy, chuột đồng dâng lễ vật cho gà, chắc chắn là không có ý tốt rồi. Hoàng tẩu nói đùa rồi. Trước đây là Long An không hiểu chuyện, mạo phạm hoàng tẩu. Những món lễ mọn này là đặc biệt đến để tạ lỗi. Đã là lễ vật tạ lỗi, vậy ta xin nhận. Hoàng tẩu hiện giờ rất được phụ hoàng coi trọng, Long An phải học hỏi tẩu nhiều hơn. Sáng nay vào cung, phụ hoàng có vẻ không vui, cũng không muốn để ý đến ta. Phụ hoàng, người vì sao mà không vui? Chẳng phải là vì mấy toán sơn tặc ở Tây Nam gây rối sao? Nhưng cũng may, phụ hoàng đã điều binh khiển tướng đi thảo phạt rồi. Chắc là đợi đến khi các binh sĩ khải hoàn trở về, bắt được bọn giặc, thì tâm trạng phụ hoàng sẽ tốt hơn. Vậy cô có biết là sơn tặc ở những nơi nào không? Hình như có một nơi gọi là Ưng Tử Câu, thủ lĩnh tên là Cát Tam Bản. Còn có một nơi gọi là Kỳ Lân Sơn, tên trại chủ là Can Câu Vu. Còn có một nơi gọi là Ngoạ Nghiêu Sơn đang trại. Cứ hết chuyện này đến chuyện khác, tim ta lại bắt đầu đập thình thịch rồi. Thôi Vương tẩu, đừng nói chuyện này nữa. Cho tẩu xem đôi khuyên tai này có hợp với tẩu không. Đây là do Gia Cát đại sư chuyên chế tác trang sức ở ngoại ô Long Đô thành làm riêng cho ta đấy. Ta thấy nó cũng rất hợp với hoàng tẩu. Ngoại ô buôn bán ở nơi sầm uất thì mới có khách chứ. Quận chúa Long An này đang suy tính điều gì? Đôi khuyên tai này thực sự làm rất tinh xảo, nhưng mà cô xem, nó với khuôn mặt của tôi chẳng hợp chút nào. Hay là cô đích thân dẫn tôi đi gặp vị đại sư chế tác trang sức này, để ông ấy dựa theo khuôn mặt của tôi làm cho tôi một đôi nhé. Cái này e rằng là nếu cô không đồng ý thì tôi sẽ không tha thứ cho cô đâu. Được, cứ theo ý Vương tẩu. Cô thật sự là hảo tỉ muội của tôi. Đi thôi. Lý Nguyệt Nha, cô tự mình muốn cắn câu thì đừng trách tôi. Quận chúa Long An, nhà của đại sư chế tác trang sức ở đâu vậy? Chỗ này toàn bộ hoang. Chẳng lẽ đại sư chế tác trang sức lại ở trong mộ sao? Ông ta là ma sao? Mộ hoang ở đây không quan trọng, quan trọng là sắp tới sẽ có thêm một ngôi mộ mới. Ý cô là gì? Ngoạ Nghiêu Sơn đang trại. Trại chủ Lý Nguyệt Nha, cô đừng giả vờ nữa. Cô cố tình lừa tôi đến đây. Không phải tôi lừa cô đến đây, là tự cô cầu xin tôi đến đây.
Cô vừa nghe nói có quan binh muốn vây quét trại Đăng Đăng, trong lòng đã lo lắng không yên rồi phải không? Bây giờ trong lòng cô nghĩ chắc chắn không phải là làm đồ trang sức, mà là nhanh chóng quay về trại Đăng Đăng, cứu đám đồng bọn của cô. Nhưng mà những chuyện này sau này cô cũng không cần bận tâm nữa. Xa trưởng, Triệu Vương Phi, chúng ta lại gặp nhau rồi. Ta lấy mạng người, nhất là phụ nữ, chưa bao giờ dùng đao. Nói đi, người muốn chọn ra đi như thế nào? Quận chúa Long An, thợ săn thông minh nhất, thường là xuất hiện với thân phận con mồi. Khi người tin rằng ta ngu ngốc, đã mắc bẫy rồi, thì ngươi đã thua rồi. Ý ngươi là gì? Ngươi thật sự nghĩ rằng ta ở Triệu Vương phủ chẳng có chút tự do nào sao? Hôm nay ai sống ai mất còn chưa chắc đâu. Trại chủ, cuối cùng chúng tôi cũng gặp được cô rồi. Trại chủ, từ ngày cô mất tích, anh em lo lắng lắm. Chuyện Hàn Huyên sau này hãy nói. Mấy tên này muốn lấy mạng tôi, làm sao bây giờ? Cái thằng nhóc này ăn gan hùm mật gấu rồi mà cũng dám hãm hại trại chủ của chúng ta. Trại chủ cẩn thận. Thiết Diện, ngươi không sao chứ? Trại chủ, người này võ nghệ cao cường, cô mau đi đi. Không được, tôi không thể bỏ rơi các ngươi. Không ngờ Triệu Vương Phi lại khá trọng nghĩa khí đấy. Đã trọng nghĩa khí như vậy, vậy thì ngươi cùng xuống mổ với bọn họ đi, bảo vệ trại chủ. Lên. Ngươi dám lấy mạng người của Lý Nguyệt nhà ta, sát thủ số 1 đại dư quốc Sa trưởng, quả thật là danh bất hư truyền. Sa trưởng, thì ra ngươi chính là Sa trưởng trong truyền thuyết. Quả nhiên tâm địa độc ác. Đa tạ Vương Phi yêu ái. Hôm nay các ngươi có thể ra đi trong tay Sa trưởng ta, cũng thật là vinh hạnh của các ngươi. Triệu Vương, người thông minh, chưa bao giờ bị cùng một lời nói dối lừa gạt 2 lần. Thật đó, hắn đang dùng cung tên nhắm vào ngươi đấy. Chuyện sói đến, Sa trưởng từ nhỏ đã nghe qua rồi. Trò đùa của ngươi chẳng buồn cười chút nào. Ta đã nói với ngươi rồi, sao ngươi không tin? Đáng ghét, rút lui. Chặn bọn chúng lại, không được để một tên nào chạy thoát. Nhanh, chúng ta đi mau. Nhanh lên, tỉnh dậy, đừng giả vờ nữa. Triệu Vương đến rồi, đi mau, nhanh. Không sao chứ? Ta không sao. Vương gia có muốn đuổi theo không? Thôi đừng đuổi theo nữa, phòng ngừa có bẫy. Vâng. Vương gia, huynh đến thật đúng lúc. Dám tự ý liên lạc với đám lâu la. Ta liên lạc với thuộc hạ của ta thì có làm sao? Ta đã nói với ngươi bao nhiêu lần rồi, ngươi rất nguy hiểm, đừng tự ý ra khỏi Triệu Vương phủ. Thật sự không sao chứ? Không sao. Long An, con thật to gan. Phụ hoàng, không phải con, thật sự không phải con. Là nàng ta. Đều là tại ngươi, tên sơn tặc này. Ngươi làm sao chứng minh ta là sơn tặc? Triệu Vương ca ca, huynh đã thấy rồi đấy. Nàng ta chính là sơn tặc. Hơn nữa nàng ta còn có rất nhiều thuộc hạ bên cạnh. Bản vương chỉ thấy ngươi cấu kết với Sa trưởng. Hoàng hậu nương nương, mau cứu ta, ta không muốn mất mạng. Cứu? Cấu kết với tội phạm bị triều đình truy nã, hành thích vương phi, đây chính là trọng tội. Bản cung làm sao cứu con? Hoàng hậu nương nương có ý gì? Bản cung biết con thích Triệu Vương, nhưng con cũng không thể vì yêu sinh hận mà mê muội tâm trí, cấu kết với Sa trưởng, hành thích vương phi. Nếu bản cung đoán không lầm, Nam Giang công chúa gả vào đại dư, vụ việc ở Ngoạn Nghiêu Sơn cũng là do con sai Sa trưởng làm phải không? Hoàng hậu nương nương chụp cho Long An cái mũ thật lớn. Tất cả những chuyện này rõ ràng là do người đứng sau giật dây. Người đã rũ bỏ tất cả một cách sạch sẽ. To gan, bản cung không cứu ngươi thì ngươi lại vu khống. Quận chúa Long An hành thích nội quyến hoàng gia, tội không thể tha thứ, đáng bị xử trảm. Liêu hoàng hậu, người thật độc ác. Triệu Vương ca ca, cứu muội. Triệu Vương ca ca, cầu xin huynh. Phụ hoàng, xem như để mặt Long An quận vương đã vì nước quên thân, khẩn cầu phụ vương tha cho quận chúa. Tạ ơn Triệu Vương ca ca. Đa tạ Triệu Vương ca ca giúp muội cầu xin. Uyển Nhi, con thấy sao?
Với đầu óc của Long An quận chúa, không thể nào nghĩ ra được kế hoạch sát hại chu toàn như vậy. Nếu Lưu Hoàng hậu đã vội vàng diệt khẩu như thế, ta quyết không để bà ta toại nguyện. Triệu Vương nói tha thì cứ tha vậy. Hoàng thượng, tội của Long An nếu không nghiêm trị thì quốc pháp không sáng tỏ, làm sao phục chúng? Bản thân ta là người bị hại, cũng không so đo nữa rồi. Hoàng hậu tại sao còn truy đuổi không tha? Hoàng hậu làm vậy sẽ khiến ta nảy sinh nhiều liên tưởng đấy. Không biết điều. Nếu hai người phu thê đồng lòng thay Long An cầu xin, trẫm sẽ tha cho Long An một mạng. Phụ hoàng, nếu mỗi người đến ám sát con dâu đều được miễn tội tử, vậy chẳng phải sau này những kẻ đến ám sát con dâu sẽ ngày càng nhiều sao? Vậy con có cao kiến gì? Tội tử có thể miễn, tội sống khó tha. Được, miễn trừ phong hiệu quận chúa, miễn trừ cung cấp mọi thứ cho quận chúa phủ, phạt Long An làm thường dân. Phụ hoàng anh minh. Nhưng mà ta nghe nói quận chúa phủ có rất nhiều kỳ chân dị bảo. Ý người là gì? Từ mấy lần trước, người ba phen tặng quà cho ta có thể thấy Long An quận chúa nhà ngươi là một con cừu béo. Vậy ta người bị hại đòi ngươi một chút bồi thường cũng không quá đáng chứ? Được, vậy ta lấy 2 phần tài bảo của quận chúa phủ cho ngươi. 3 phần, 4 phần, không thể nhiều hơn nữa. Long An quận chúa, ta đã cầu xin cho muội mới được miễn tội tử đấy. Vậy muốn bao nhiêu? Toàn bộ. Phát tài rồi. Nếu bị ám sát mà kiếm được nhiều tiền thế này, ta thà bị bọn chúng ám sát đến không còn mảnh giáp nào. Nói gì vậy? Vương gia, tiền tài của quận chúa phủ đã được kiểm kê rõ ràng, mời xem qua. Long An quận chúa này tiền tài gấp mấy lần Triệu Vương phủ, đúng là người biết vun vén. Nếu huynh thấy nàng ta biết vun vén, sao huynh không cưới nàng ta đi? Sao? Giận rồi. Tôi nào dám giận Triệu Vương huynh chứ? Tất cả tiền tài ở đây đều thuộc về Lý Nguyệt Nha ta. Vậy nên mọi thứ ở đây đều phải do Lý Nguyệt Nha ta toàn quyền quyết định. Ngươi cần nhiều tiền tài như vậy để làm gì? Đại dư quốc quanh năm bị thiên tai, bách tính cần ngoại Ngưu Sơn, đến cơm cũng không có mà ăn. Cho nên số bạc và châu báu này xin nhờ Triệu Vương giúp ta dùng toàn bộ để cứu tế bách tính. Hành hiệp trượng nghĩa, hào phóng giúp đỡ người nghèo khó, vẫn là cái tính tình hồi nhỏ. Hoàng thượng, vụ án công chúa bị ám sát trước đây, thần đã bí mật điều tra ở tiệm cầm đồ vùng ngoại Ngưu Sơn và tìm thấy vài món đồ cưới của công chúa. Thần lần theo manh mối cẩn thận điều tra và phát hiện những bảo vật này chính là từ tay bọn sơn tặc đang trại. Hoàng thượng, Vương đại nhân cai quản hình bộ, một đời liêm khiết, cương trực công chính, chưa từng kết bè kết phái, là vị quan thanh liêm của triều ta. Hoàng thượng, lời của ông ấy người nên tin. Có lẽ bọn sơn tặc ngoại Ngưu Sơn chỉ muốn cướp của, còn việc ám sát công chúa là do người khác. Thần ở hình bộ chưa từng thấy vụ án nào chỉ lấy mạng người mà không cướp của. Vương gia thiên vị như vậy, thần có lời phải nói. Vương đại nhân cứ nói. Thần đã dựa theo lời kể của người dân địa phương để vẽ chân dung 3 vị đầu lĩnh của ngoại Ngưu Sơn hôm qua 2 vị sứ giả Nam Giang bên cạnh Vương gia, rất giống với nhị đương gia và tam đương gia của ngoại Ngưu Sơn. Hơn nữa lúc đó thần muốn bẩm báo vụ án với Vương gia, nhưng thái độ của Vương gia lại rất lảng tránh. Thật có chuyện này sao? Thần không dám nói bừa. Quan trọng hơn là trại chủ ngoại Ngưu Sơn rất giống Vương phi. Chẳng lẽ tất cả những chuyện này đều chỉ là trùng hợp? Vương gia. Hoàng thượng, Triệu Vương cấu kết với sơn tặc sát hại công chúa. Ta nghĩ sứ giả Nam Giang cũng đã bị Triệu Vương diệt khẩu rồi. Hoàng thượng một lòng muốn liên minh, nhưng hành động của Triệu Vương là đẩy đại dư vào tình thế nguy hiểm. Liêu Quốc Cữu dựng nên một vở kịch hay, nói ta cấu kết với sơn tặc. Bổn vương có động cơ gì? Rất đơn giản, hoặc là bồi dưỡng thế lực để xoán ngôi đoạt vị, hoặc là tham luyến sắc đẹp của sơn tặc
Những vấn đề này ngươi nên trực tiếp giải thích với hoàng thượng. Thần làm việc nhiều năm, không bao giờ thiên vị, chỉ nói bằng chứng. Nếu Triệu Vương không thể giải thích được thắc mắc của thần, thì phải dựa theo luật pháp đại dư mà xử lý. Vương tử phạm pháp, cũng như thứ dân. Hay cho một hình bộ vương đại nhân cương trực công minh. Triệu Vương, con có nhận tội không? Phụ hoàng, chỉ bằng vài món bảo vật mà khẳng định người ám sát công chúa là sơn tặc Ngọa Ngưu Sơn, chỉ bằng vài bức chân dung là có thể khẳng định hai vị sứ giả là sơn tặc, lại còn vu khống vương phi của ta là nữ trại chủ đang trại. Vương đại nhân, ngài làm việc như vậy e là hơi quá cẩu thả rồi. Thần chỉ nói theo sự thật. Vương đại nhân, Triệu Vương nói đúng, hoàng triều phá án tuyệt đối không thể cẩu thả. Hoàng thượng, vi thần có một biện pháp chứng minh. Nói nghe thử. Hoàng thượng, chỉ cần tạm giam Triệu Vương, giả vờ khí thế hùng hổ tiến vào Triệu Vương phủ bắt sơn tặc Lý Nguyệt Nha, nàng ta chắc chắn sẽ chạy về sơn trại. Chúng ta chỉ cần phái mật thám âm thầm theo dõi, nữ trại chủ Lý kia nhất định sẽ chạy về hang ổ. Liêu Quốc Cữu, ý của ngài là trong khoảng thời gian này lại bị một nữ sơn tặc qua mặt. Thần không dám nghi ngờ khả năng nhìn người của hoàng thượng, chỉ là trong cung này tuyệt đối không thể có sơn tặc tồn tại. Thần cũng là vì sự ổn định của hoàng triều, nghĩ cho Giang Sơn xã tắc, hay cho một kẻ trung thành. Một đại trung thần lo nghĩ cho trẫm. Nếu Quốc Cữu gia nhất định phải kiểm tra thân phận của Triệu Vương phi, vậy trẫm tạm nghe theo. Nếu Triệu Vương phi này vẫn an vị ở vương phủ, không như Quốc Cữu gia nói vội vàng bỏ chạy thì sao? Thần cam nguyện chịu phạt. Phụ hoàng, được rồi, trẫm tin mình sẽ không nhìn lầm Triệu Vương phi. Cứ theo kế của Quốc Cữu. Người đâu? Có. Trước tiên hãy giam Triệu Vương lại. Dạ, Vương đại nhân, chuyện này giao cho ngài điều tra kỹ lưỡng. Thần lĩnh chỉ. Lý Nguyệt Nha lần này có thể thoát nạn hay không là tùy vào ngươi. Không xong rồi Vương phi, hình bộ đang bao vây Triệu Vương phủ. Cái gì? Có người đồn Triệu Vương cấu kết với Sơn Phỉ, đã bị giam giữ trong cung rồi. Bây giờ binh mã hình bộ đã bao vây Triệu Vương phủ, nói là sau khi thấy thánh chỉ sẽ đến bắt Vương phi. Sao lại thế này? Vương phi, người đừng lo lắng, người có thể trốn xuống hầm trước để ta phóng hỏa. Ngươi thừa cơ chạy trốn, không cần phóng hỏa. Trại chủ, chúng tôi đến cứu cô rồi, quan tâm thiết diện. Chúng tôi vừa dạo chơi trong thành thì nghe được tin tức. Trại chủ, giấy không gói được lửa. Nay binh mã hình bộ đã bao vây Triệu Vương phủ. Chúng tôi phát hiện hậu viện có một chỗ phòng thủ sơ hở, chúng tôi trèo tường vào. Đúng vậy trại chủ, thời gian gấp rút, chúng ta mau đi thôi. Vương phi, người mau đi đi. Lưu Mama mạo danh công chúa là tội khi quân, là phải bị xử trảm. Ta đã giúp Triệu Vương rất nhiều rồi. Ngươi mau về sơn trại của ngươi đi, đừng bao giờ quay lại nữa. Trại chủ, mau đi thôi. Còn núi xanh không lo thiếu củi đốt. Đi. Tiểu chủ nhân, mong rằng lần này người cũng bình an vô sự, thoát được một kiếp nạn. Ngô gia đời đời trung lương, hương hỏa không thể dứt. Chờ đã, xung quanh Triệu Vương phủ có rất nhiều cơ quan. Thiết diện là người tinh thông cơ quan ẩn thân, hắn đã sớm gỡ bỏ hết rồi. Xe ngựa của chúng ta ở ngay phía trước, mau đi thôi. Được. Vương đại nhân, chúng ta mở một góc, bọn họ quả nhiên trèo tường ra từ đây. Ngươi đi theo bọn họ, xem bọn họ có phải đến Ngọa Ngưu Sơn đang chạy không. Vâng. Trại chủ, mau lên xe. Không được, ta không thể đi. Trại chủ, thông quan tín vật Triệu Vương tặng chúng ta bây giờ ra khỏi thành còn kịp. Nếu muộn cổng thành tăng cường phòng thủ thì tín vật sẽ vô dụng. Các ngươi có nghĩ tới không? Nếu ta đi bây giờ, Triệu Vương sẽ thế nào? Chẳng lẽ Vương phi thật sự đã trốn rồi sao? Thần tận mắt chứng kiến, không dám lừa gạt. Triệu Vương, ngươi còn gì để nói nữa? Kiếm Trạch, chẳng lẽ con thật sự bị nữ sơn tặc kia mê hoặc, nhất thời hồ đồ? Không, phụ hoàng, Vương phi thật sự không phải sơn tặc. Bằng chứng trước mặt, ngươi còn dám chối cãi? Ngươi đã sát hại Nam Giang công chúa, lại sát hại cả Nam Giang sứ thần. Nam Giang vương sao có thể nhẫn nhịn đại dư quốc ta? Hơn nữa Tây Vinh quốc đóng quân biên giới, hổ nhìn chằm chằm. Triệu Vương, đại dư quốc ta sắp sửa đao binh nổi dậy, chiến loạn không ngừng. Lưu Quốc Cữu, lời của ngươi hơi nhiều rồi đấy. Thần chỉ là nóng lòng muốn sự thật phơi bày ra ánh sáng. Giờ là lúc trẫm thẩm vấn Triệu Vương. Dáng vẻ sốt sắng của ngươi
Đặt trẫm vào đâu? Thần không dám. Chỉ là liên quan đến Giang Sơn xã tắc. Thần bất đắc dĩ phải nói. Nay bằng chứng xác thực, Triệu Vương lại chối tội. Hắn đặt luật pháp đại dư ta vào đâu? Nếu triều đình không giữ luật, chúng ta làm sao bịt được miệng lưỡi thiên hạ? Mong hoàng thượng dứt bỏ tình cha con, xử lý công minh. Quốc cữu gia, bằng chứng chưa xác thực, Triệu Vương cũng chưa nhận tội. Định tội bây giờ có phải là quá sớm không? Có điều bẩm hoàng thượng, thần đã sắp xếp mật thám theo dõi bọn họ. Nếu bọn họ thật sự đến Ngọa Ngưu Sơn đang trại, e rằng Nguyệt Nha, là ta liên lụy muội, chỉ mong muội gặp giữ hóa lành, lành lợi một chút, sớm hất đuôi bọn chúng đi. Kiếm Trạch, việc đã đến nước này, hoàng thượng. Triệu Vương phi vội vã vào cung. Cái gì? Con dâu tham kiến phụ hoàng. Sao nàng lại đến đây? Phụ hoàng, con dâu nghe nói Triệu Vương cấu kết với sơn tặc. Tin tức này có đúng không? Vương phi, ngươi không phải cùng hai tên sơn tặc đó bỏ trốn sao? Sơn tặc? Thì ra Vương đại nhân vừa rồi theo dõi ta. Vương đại nhân? Nào có tặc nhân nào. Triệu Vương phủ bị bao vây, ta được Nam Giang sứ giả cứu ra, liền vội vàng đến hoàng cung kêu oan cho Triệu Vương. Lý Nguyệt Nha, ngươi thật to gan, thân phận đã bại lộ còn dám đến triều đường. Ai là Lý Nguyệt Nha? Lưu Quốc Cữu, ngươi uống rượu say rồi, đang nói nhảm sao? Ta và Triệu Vương sớm tối bên nhau, chưa từng thấy hắn cấu kết với sơn tặc. Hắn vì sao lại cấu kết với sơn tặc? Ngọa Ngưu Sơn đang trại sơn tặc này là một đám ô hợp trong đám sơn tặc Tây Nam. Triệu Vương cấu kết với chúng thật sự không có căn cứ. Hoàng thượng, vụ án này có nhiều điểm đáng ngờ. Hai vị Nam Giang sứ thần kia, Nam Giang sứ thần lần đầu đến Đại Dư, thấy Long Đô ta nhộn nhịp phồn hoa, nghĩ thời gian về nước phụ hoàng cho họ còn rộng rãi, liền muốn ở lại thêm vài ngày. Có gì không được? Trẫm thấy rất có lý. Nếu Vương phi trước mắt không phải Nam Giang công chúa, nếu Triệu Vương thật sự sát hại Nam Giang sứ thần, Nam Giang Vương không thể không biết. E rằng lúc này biên giới Tây Nam của chúng ta khói lửa đã bốc lên ngùn ngụt. Hoàng thượng, Vương phi và Triệu Vương khai báo giống nhau. Được đấy, Dư Kiếm Trạch, lần này chúng ta cũng coi như là hiểu ngầm rồi. Cho dù Triệu Vương phi và sơn tặc đang trại không hề có liên quan, nhưng bọn sơn tặc trước đó có liên quan đến vụ ám sát đội đón dâu của công chúa. Đúng vậy, hoàng thượng, đây chính là bằng chứng. Những bảo vật này sao lại có cả quạt của Nam Giang công chúa? Cái tên hoan tâm này quá tham tiền rồi, cái gì cũng đem ra bán. Khởi bẩm phụ hoàng, những bảo vật này không liên quan gì đến sơn tặc của đang trại. Đường đường là Triệu Vương phi, Nam Giang công chúa lại đi cầu xin cho một lũ sơn tặc, thật là xưa nay chưa từng thấy. Phụ hoàng, cây quạt này là vật bất ly thân của con. Khi đến Đại Dư, đi ngang qua Ngọa Ngưu Sơn, một đám người bịt mặt bất ngờ xông ra, xử lý sạch tất cả người bên cạnh con. Vậy tại sao chỉ có mình ngươi sống sót? Ngươi nghĩ rằng bọn cướp sẽ tha cho ta sao? Hắn muốn dùng một dải lụa trắng xiết cổ ta, ta giả tiêu đời mới thoát được. Vậy cây quạt của con làm sao lại rơi vào tay bọn cướp ở Ngọa Ngưu Sơn? Tên cướp đó là con chưa tiêu đời, muốn dùng bảo kiếm đâm con thêm lần nữa. Lúc đó các anh hùng hảo hán ở Ngọa Ngưu Sơn xông ra giúp ta đánh đuổi bọn cướp. Để tạ ơn họ, còn đã tặng hết tiền bạc trên người cho họ, kể cả cây quạt này. Nam Giang công chúa đối với một lũ sơn tặc cũng quá hào phóng rồi đấy. Ân cứu mạng phải được báo đáp, có gì không được? Uyển Nhi, sao chưa từng nghe nàng nhắc đến các anh hùng hảo hán ở Ngọa Ngưu Sơn nghĩa khí ngất trời? Họ không muốn dính líu đến chuyện triều đình. Ta không nhắc đến là để cho họ được yên ổn. Thì ra là vậy. Triệu Vương và Vương phi đều trong sạch. Kẻ thực sự ám sát công chúa Vương Ái Khanh, thần có mặt, trẫm lệnh Khanh điều tra kỹ lưỡng. Thần tuân chỉ. Nếu bệ hạ cho rằng vụ án này đã có kết luận, vi thần xin cáo lui. Khoan đã, Lưu Quốc Cữu, chuyện vu oan giá họa cho bản vương thì tính sao đây? Cái này, Lưu Quốc Cữu, ngươi là trọng thần trong triều, lại là hoàng thân quốc thích. Nếu trẫm không phạt ngươi thì làm sao phục chúng được? Thần cam tâm chịu phạt. Được, trẫm phạt ngươi nộp vào quốc khố
1 vạn lượng bạc. 1 vạn lượng. Sao cơ? 1 vạn lượng với ngươi là nhiều sao? Thần tuân chỉ. Hóa ra các người còn có đánh cược. Ván bài này thắng thật sảng khoái. Nhưng mà phụ hoàng, uất ức của Triệu Vương không thể chịu oan uổng như vậy được. Số bạc của Lưu Quốc Cữu này. Uyển Nhi, con thật sự có đầu óc làm ăn. Được, cứ lấy từ số bạc phạt của Lưu Quốc Cữu trích ra 1000 lượng cho Triệu Vương. Tạ phụ hoàng. Ngươi làm gì vậy? Nguy hiểm như thế này, ngươi xông vào hoàng cung không muốn sống nữa sao? Ta đã lấy tiền của ngươi, đương nhiên phải thay ngươi diễn cho tốt vài vương phi rồi. Nếu không thì làm sao xứng với bạc của ngươi? Xem ra ngươi làm ăn cũng có chút nghĩa khí. Đương nhiên, người ta lấy nhân làm gốc mà. Sau này đừng làm vương phi của ta nữa. Ngươi có ý gì? Ngươi muốn ta rời khỏi Triệu Vương phủ? Vậy nếu hoàng thượng hỏi đến, ngươi tính sao? Ta muốn ngươi sau này thật sự làm vương phi của ta. Ngươi đừng mơ tưởng hão huyền nữa. Ai thèm làm vương phi của ngươi chứ? Làm gì vậy? Nụ hôn đầu của bổn cô nương. Ta thật sự muốn để muội làm vương phi của ta. Huynh đừng có mơ tưởng hão huyền nữa. Đêm tân hôn đầu tiên, Huynh lại nói với ta Huynh đã có người trong lòng rồi. Dư Kiếm Trạch, ta nói cho Huynh biết, Lý Nguyệt nhà ta ghét nhất loại đàn ông thay lòng đổi dạ. Huynh không phải kiểu ta thích. Ta khuyên Huynh mau thu dọn cái trái tim tự mình đa tình của Huynh đi. Ta về ngủ đây. Muội có biết người trong lòng ta chính là muội không? Mời vương phi nương nương xem qua. Một 1000 lượng bạc. Tài vận của Lý Nguyệt nhà ta thật sự là càng ngày càng tốt. Thần tài, ngài yên tâm, ta nhất định sẽ ở trại Đăng tu sửa cho ngài một cái miếu nhỏ. Vương phi nương nương, đây chính là từ khoản tiền phạt của Quốc Cữu gia, trích ra 1000 lượng. Người xem, không có vấn đề gì. Lão nô phải quay về báo cáo rồi. Không vấn đề. Số bạc này có thể có vấn đề gì chứ? Người mau chóng quay về báo cáo đi. Thay ta gửi lời hỏi thăm phụ hoàng. Tiền công chạy việc cho người. Vương phi nương nương thật hào phóng. Vương phi nương nương đối với quy củ trong cung này thật sự là càng ngày càng hiểu rõ. Quy củ tốt như vậy còn phải phát huy như Giang công công chứ. Vương phi nương nương quá khen. Nói đến tham tiền, vị vương phi nương nương này ví như trăng sáng trên bầu trời đêm. Còn lão nô chỉ là con đom đóm nhỏ trong đống cỏ mục nát kia mà thôi. Vương phi nương nương, lão nô cáo lui. Đi mau đi. Đi. Phát tài rồi. Thì ra ta là con gái của Ngô đại tướng quân Ngô Tô Tô. Ta và Triệu Vương còn là người quen cũ. Số bạc này so với màu sắc của bạc cứu trợ năm đó, cảm giác giờ cực kỳ giống nhau. Còn có gia đình của Quốc Cữu phủ năm đó cầm miếng bạc này. Lẽ nào kẻ cướp bạc cứu trợ năm đó chính là Quốc Cữu? Quốc Cữu phủ.
mất mạng. Động tác nhanh lên, tay chân nhanh nhẹn lên. Quốc cứu gia, bạc cứu trợ đã bị mài mất dấu vết từ lâu rồi. Ngài sợ gì chứ? Tối nay ta tình cờ nhận được một mảnh giấy. Việc này không thể qua loa được, vẫn nên chuyển đi càng sớm càng tốt. 10 vạn lượng bạc, đây là 7 vạn lượng. Nhất định phải canh giữ cẩn thận cho ta. Điều này liên quan đến việc thái tử có thể thuận lợi đăng cơ hay không. Thuộc hạ đã rõ. Đứng dậy. Chiêu này gõ núi dọa hổ thật sự hiệu quả. Cha, còn nhất định phải làm rõ vụ án cướp bạc cứu trợ năm xưa ra trước công chúng, trả lại cho người công đạo. Nhanh lên anh em, nhanh, tránh mưa. Nhanh lên. Nghỉ ngơi tại chỗ. Kẻ nào dám tự ý theo dõi ta xa trường, kết cục chỉ có 2 chữ: mất mạng. Triệu Vương Phi, ngươi chẳng phải thích bạc sao? Vậy ta tặng ngươi một thỏi. Xa trưởng, 12 năm trước, kẻ cướp 10 vạn lượng bạc cứu trợ của triều đình chính là ngươi phải không? Đúng vậy. Và ta còn có thể nói cho ngươi biết, nếu không phải Lưu Quốc Cữu nắm rõ lộ trình áp vận của Ngô Trường Thanh, ta xa trưởng thật sự rất khó ra tay. Ngươi có biết chính vì 10 vạn lượng bạc cứu trợ đó, năm đó tại vùng tai họa phía Nam bao nhiêu bá tánh đã mất mạng không? Nếu Triệu Vương Phi đã có lòng trắc ẩn như vậy, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi, để ngươi cùng những kẻ mất mạng kia làm bạn. Trưởng môn, mau chóng bảo vệ và di chuyển. Dạ. Vương Phi, bôi thuốc rồi thì vết thương sẽ không còn đau nữa. Ngươi thật to gan, dám đi trêu chọc Lưu Quốc Cữu. 12 năm trước, 10 vạn lượng bạc cứu trợ của cha ta chính là do Lưu Quốc Cữu sai người của Sa trưởng đi cướp. Ta thân là con gái của tướng môn, mối thù này không thể không báo. Tô Tô, con đã nhớ ra tất cả rồi sao? Các người đã sớm nhận ra ta rồi. Đúng vậy. Vậy tại sao huynh không nói cho ta biết sớm hơn? Bởi vì ta sợ. Huynh sợ cái gì? Chẳng lẽ thù của cha ta không báo nữa sao? Oan khuất mà người phải chịu, chẳng lẽ không có ai minh oan cho người sao? Người ngày thường kể cận hòa nhã với hoàng hậu, vậy mà lại là kẻ bức tử cha ta. Tô Tô, phụ hoàng năm đó chỉ trách phạt chứ không ban kiếm. Tô Tô, đều là Lưu Quốc Cữu gian xảo hãm hại lão gia. Đã biết là gian xảo, tại sao không đi hỏi tội hắn? Lưu Quốc Cữu nắm giữ binh quyền, phụ hoàng cũng có nỗi khổ tâm khó nói. Được, nếu hoàng thượng đã kiêng dè, Lý Nguyệt Nha ta sẽ tự mình báo thù này. Tô Tô, ta không sợ Lưu Quốc Cữu, cũng không kiêng dè. Ta chỉ không muốn muội xông pha trước mặt ta. Muội là vương phi của Dư Kiếm Trạch ta, ta tuyệt không cho phép muội chịu nửa điểm uất ức. Ta cầu xin muội cho ta một cơ hội bảo vệ muội. Hãy để ta bù đắp món nợ nhiều năm qua ta nợ muội. Được. Truyền khẩu dụ hoàng thượng. Truyền Triệu Vương Phi vào điện. Vương Phi nương nương, có tin mừng, nô tài muốn nói cho người. Tin mừng gì? Công công, người đừng có câu giờ nữa. Được đại dư hoàng đến mời, vì minh chứng cho giao hảo. Hai nước Nam Giang và Đại Dư, phụ thân người Nam Giang Vương đã đích thân đến Long Đô hội minh với đại dư hoàng đế, thuận tiện thăm đứa con gái được gả đi xa. Không phải có ta sao? Muội sợ gì chứ? Nếu ta bị ngũ mã phanh thây, huynh phải tuẫn táng. Đã là phu thê, nhất định sẽ sinh tử có nhau. Ai là phu thê với huynh? Thôi, liều mạng vậy.
Công công, phụ vương ta hiện đang ở đâu? Ngay tại Long Đức Điện, đang trò chuyện rất vui vẻ với hoàng thượng. Vốn định tố cáo Liêu Quốc Cữu, bây giờ phải làm sao? Không phải đã nói liều mạng rồi sao? Chẳng phải vẫn còn dựa vào ta sao? Đi thôi. Cạn. Nam Giang Vương, ngươi và ta biệt ly đã nhiều năm, nay gặp lại ngươi, anh khí không giảm sút chút nào. Bệ hạ quá khen rồi. Ta và bệ hạ từ nhỏ đã tình như huynh đệ, mà nay lại càng thêm phần tình cảm. Lần gặp mặt này ta đã đợi rất lâu rồi. Nay chúng ta gặp mặt, cho dù Tây Vinh Quốc có trăm vạn hùng binh cũng không dám xem thường. Hai nước đại dư Nam Giang chúng ta, con rể và con gái ta sao vẫn chưa tới? Triệu Vương phi vào điện. Thật là gan hùm mật gấu. Nam Giang Vương đích thân giá lâm, cô ta còn dám đến. Mẫu hậu, nhi thần bị cấm túc nhiều ngày, buồn bực lắm. May mà hôm nay có trò hay để xem. Thái tử điện hạ, có trò hay gì vậy? Chuyện này, Nam Giang Vương, quốc vương Nam Giang. Đợi lát nữa sẽ biết. Đây chính là một vở kịch hay. Con rể Triệu Vương và ái nữ Triệu Vương phi đặc biệt chuẩn bị cho người đấy. Con gái bất hiếu của ta còn có chút hiếu tâm này sao? Vậy bản vương phải thưởng thức cho kỹ mới được. Nhi thần tham kiến phụ vương. Nam Giang Vương, bình thân. Yêu nữ, mạng nhỏ của ngươi đến lúc kết thúc rồi. Phụ hoàng luôn coi trọng hoàng trưởng tử thông minh tuyệt đỉnh. Ta xem lần này ngươi làm sao thoát được. Uyển Nhi, sao con trông hơi khác so với trước đây? Ngẩng đầu lên. Yên tâm, ngẩng đầu lên. Giờ nào rồi? Huynh vẫn còn như người không có việc gì. Dự kiếm trạch, sớm biết ngày hôm nay ta đã không nhận việc này. Trái tim bé nhỏ của ta ơi. Uyển Nhi, sao con không ngẩng đầu lên? Chẳng lẽ phụ vương gả con đi xa, con còn oán trách phụ vương sao? Tên đã lên dây, sinh tử mặc bay, liều mạng vậy. Nam Giang Vương, ngài phải xem cho kỹ. Vị Triệu Vương phi này có phải là Uyển Nhi công chúa không? Nếu bị bọn tiểu nhân cháo người thì sẽ thành trò cười cho thiên hạ. Da rẻ cũng trắng hơn nhiều, tóc thì sao cũng mượt mà hơn. Uyển Nhi, xem ra nước đại dư rất hợp với con. Nam Giang Vương, ngài chắc chắn đây là con gái mình chứ? Đây không phải con gái ta hay là con gái của ngài? Ngài phải nhận cho kỹ. Nhỡ đâu vị Triệu Vương phi trước mặt ngài chỉ là có chút giống Uyển Nhi thôi thì sao? Sao? Con gái mình mà không nhận ra, cần ngươi dạy chắc. Trên đời này làm gì có người cha mà không nhận ra con gái mình. Liêu Quốc Cữu, ngươi cho rằng bổn vương mắt mờ hay là đầu óc lú lẫn? Bệ hạ, chẳng lẽ hoàng thân quốc thích đại dư chỉ có đức hạnh như vậy thôi sao? Nam Giang Vương này xem ra là lá bùa hộ mệnh của ta rồi. Giờ thì trái tim bé nhỏ của ta cuối cùng cũng bình tĩnh lại rồi. Quốc Cữu gia, bệ hạ, ngươi nói vậy có phần quá đáng rồi. Mau xin lỗi Nam Giang Vương đi. Uyển Nhi, con từ nhỏ đã nghịch ngợm hay bắt nạt người khác, nhưng giờ đã là Triệu Vương phi rồi thì không được bắt nạt phò mã của mình. Phụ vương nói gì vậy? Uyển Nhi ở Triệu Vương phủ rất ngoan ngoãn nghe lời, sao có thể bắt nạt phò mã chứ? Đúng vậy, phụ vương, con chưa từng bắt nạt chàng. Người đừng oan ức cho con. Chuyện gì thế này?
Lý Nguyệt Nha ở Ngoạn Nghiêu Sơn đang đăng trại. Sao có thể là Uyển Nhi công chúa được? Nam Giang Vương, hai cha con gặp nhau cũng là chuyện vui. Mau ngồi xuống đi. Nào con gái, ngồi cạnh phụ vương. Lại đây. Hay cho huynh Dư Kiếm Trạch, huynh thật sự là to gan lớn mật. Sứ giả Nam Giang, huynh tìm người giả mạo cũng thôi đi. Nam Giang Vương này, huynh cũng dám tìm người giả mạo sao? Lão đầu, tại Kim Loan Điện, ông bảo ta gọi ông là cha. Chiếm lợi của ta, ông phải đưa tiền. Cô muốn bao nhiêu tiền? Thấy ông đã lớn tuổi như vậy, ta cũng không muốn làm khó ông. 1.000 lượng bạc. 1.000 lượng. Con gái ngoan của ta, người đây chẳng phải là đang sỉ nhục bổn vương sao? Hôm nay bổn vương tặng ngươi 1 vạn lượng lễ gặp mặt. Ở đây cũng không có người ngoài, còn bổn vương cái gì? Ông nhập vai hơi sâu rồi đấy. Nguyệt Nha, không được vô lễ. Ông ấy chính là Nam Giang Vương. Đường Nam Giang Vương mà không nhận ra chính con gái ruột của mình. Muội nghĩ với địa vị của Nam Giang Vương, có ai dám mạo danh? Đường Nam Giang Vương mà diễn trò với ta. Dư Kiếm Trạch, huynh lừa ai vậy? Ân tình của bổn vương không phải ai cũng được nhận. Hôm nay bổn vương giúp cô là vì cô đã cứu con gái ta, Uyển Nhi công chúa. Cái gì? Ta cứu Uyển Nhi công chúa? Trại chủ, hơn 100 huynh đệ phía sau đều đã chuẩn bị xong, chỉ chờ người hạ lệnh. Nhớ kỹ, chỉ được cướp của, không được làm hại người, đã hiểu? Đến rồi. 1 The film 2 was translated and narrated by M Media. Chuyện gì vậy? Thiết Diệt, ngươi có ý gì? Ngoạn Nghiêu Sơn này, rốt cuộc ngươi là lão đại hay trại chủ là lão đại? Ngươi đúng là vượt quá giới hạn rồi. Mau gọi người của ngươi về đi, đợi trại chủ đếm đến 3 rồi hãy xông ra. Đây là quy tắc. Trại chủ, không đúng, đó không phải người của chúng ta. Rút. Nhanh lên. Tất cả nhanh tay nhanh chân lên. Chờ đã. Cây quạt khổng tước này được đấy, thưởng cho các ngươi. Đi thôi. Trại chủ, chắc hẳn đây chính là công chúa Nam Giang Quốc. Thật đáng thương. Vẫn còn hơi ấm. Long hổ chủy thủ, chắc hẳn là cây chủy thủ của Nam Giang Vương. Trại chủ, lòng dạ từ bi, nhưng công chúa này e là không cứu được nữa rồi. Cùng tuổi với ta mà lại gặp đại nạn như vậy, thật đáng tiếc. Ngươi yên tâm, số của hồi môn này của ngươi ta Lý Nguyệt Nha sẽ không lấy không đâu. Khuyên về trại an táng tử tế. Người đâu? Nhanh, khuyên đi. Bên này. Thống lĩnh đại nhân, chỉ cần ngài không làm hại lão đại của ta, bảo ta làm gì cũng được. Ngươi nói Nam Giang công chúa Uyển Nhi ở sơn trại các ngươi. Người đâu? Ngươi xem, ở kia. Giờ thì công chúa thật cũng đã tìm được rồi. Đổi lão đại của chúng tôi lại đi. Lão đại của các ngươi bị Triệu Vương gia nhà ta để ý rồi, không đi được nữa đâu. Cái gì? Công chúa thứ tội, ta đã cùng Lý Nguyệt Nha bái đường thành thân. Hơn nữa ta và nàng ấy từ nhỏ đã là thanh mai trúc mã. Triệu Vương, Uyển Nhi công chúa Nam Giang, đây là định từ hôn rồi sao? Ta sẽ gửi cho Nam Giang Vương một bức thư tạ tội. Nguyệt Nha là người yêu thương thất lạc nhiều năm của ta. Ta không muốn bỏ lỡ nàng ấy nữa. Triệu Vương quả nhiên quang minh lỗi lạc. Chỉ tiếc ngươi và ta vô duyên. Nguyệt Nha tỷ tỷ đã cứu ta một mạng, ta sao nỡ làm phiền. Phu thê hai người cầm sát hài hòa. Không bao lâu nữa sứ thần Nam Giang sẽ đến. Đến lúc đó
Ta sẽ phái người hộ tống hai người cùng nhau trở về Nam Giang. The film was translated and narrated Đứa by con gái tốt như vậy Media. mà không được làm vương phi lại bị trả về. Lúc đó ta thật sự rất tức giận. Nhưng mà sau đó nghĩ lại, gian đảng đại dư chưa trừ, cho dù con gái ta có làm vương phi cũng sẽ gặp nạn. Uyển Nhi lần này trở về có thể giữ được mạng cũng là điều may mắn trong bất hạnh. Nếu lúc đó ngươi không giúp nó có thể đã không tỉnh lại được. Công chúa có thể sống lại được, chứng tỏ trận đòn của ta lúc đó không uổng phí. Uyển Nhi vốn không muốn gả xa đến đại dư, hai nước kết thân vốn dĩ là làm cho Tây Vinh quốc xem. Thôi vậy, bản vương và Triệu vương cứ thuận theo tự nhiên. Chuyện này phụ hoàng của các ngươi cũng biết. Phụ hoàng đã biết từ lâu rồi sao? Có trách thường thiên vị chúng ta. Dư Kiếm Trạch, huynh đã biết từ lâu rồi sao? Làm ta lo lắng sợ hãi. Chỉ sợ muội lỡ miệng. Huynh nói bậy, miệng ta rất kín đáo. Nhưng mà cứ phải để ta đóng giả thân phận Uyển Nhi công chúa đến bao giờ? Khi nào mới là kết thúc? Nếu không muốn làm giả cũng rất đơn giản. Bản vương bây giờ nhận ngươi làm nghĩa nữ, ngươi có đồng ý không? Nhận ta làm nghĩa nữ, 1 vạn lượng lễ gặp mặt đấy. Ta bây giờ cũng không có người thân nào. 10 năm trước cha ruột ta đã mất. Mấy năm trước cha nuôi ta cũng mất rồi. Ta đang nói bậy bạ gì thế này? Mạng của bản vương cứng lắm, ngươi không khác được ta đâu. Ta nguyện nhận Nam Giang Vương làm cha nuôi. Cha nuôi ở trên, xin nhận của con gái một lại. Con gái ngoan của ta, mau đứng dậy nói chuyện. Lại đây. Sa trưởng, ta đã dẫn 3.000 cấm vệ quân bao vây nơi này. Ngươi chạy không thoát đâu. Kẻ có thể tóm được sa trưởng ta vẫn chưa sinh ra. Huynh đệ, liều mạng với hắn. Ngươi, xin lỗi sa trưởng môn, có lệnh từ trên, nếu ngươi bị vây hãm không thể thoát ra, nhất định phải bịt miệng ngươi. Lưu Quốc Cữu, ngươi quá đáng lắm rồi. Hoàng thượng, tội thần nói từng câu từng chữ đều là sự thật. Tôi vốn không muốn khai ra Lưu Quốc Cữu, vậy mà hắn muốn diệt khẩu ta. Những năm nay ta chính là một con cờ bên cạnh hắn. Hoàng thượng, chỉ cầu xin ban cho thần một án tử thống khoái, cướp bóc ngân lượng cứu trợ thiên tai, khiến ân huệ của trẫm đối với bách tính chịu nhiều điều tiếng. Người đâu? Mau giao hắn cho hình bộ, nghe theo phán quyết. Dạ. Hoàng thượng. Phụ hoàng, con dâu xin người trị tội. Trẫm đối với những chuyện trước đây của con xem như chưa từng xảy ra, nhưng con phải nhớ kỹ, làm con dâu hoàng thất không được tụ tập thảo khấu ở rừng núi, cướp bóc của cải nữa. Con dâu ghi nhớ lời dạy của phụ hoàng. Phụ hoàng, người xem Nguyệt Nha giống ai? Nàng ấy chính là lúc nhỏ thường xuyên vào cung vui chơi, con gái của Ngô đại tướng quân Ngô Tô Tô. Tô Tô, con thật sự là Tô Tô sao? Xin hoàng thượng hãy minh oan cho phụ thân thần Ngô Trường Thanh. Con gái ngoan, làm con chịu uất ức rồi. Giang Bình, nô tài có mặt. Soạn chỉ, lệnh cho thống lĩnh cấm vệ quân bắt giữ Lưu Quốc Cữu cùng đồng đảng. Nô tài tuân chỉ. Tạ hoàng thượng. Hoàng thượng, không xong rồi hoàng thượng. Quốc Cữu gia và thái tử đang dẫn binh bao vây hoàng cung. Cái gì? Quốc Cữu muốn bệ hạ nhường ngôi cho thái tử. Nếu không sẽ cá mất lưới rách. Thật là quá đáng. Phụ hoàng, Nhi thần đã sớm liệu được Quốc Cữu sẽ có một ngày chó cùng rất dậu, nên đã phái Bằng Phi đóng quân ở Nam Thành, cách thành Long Đô 30 dặm về phía nam. Vẫn là con suy xét chu toàn, có thể gánh vác trọng trách. Thế nhưng nước xa không cứu được lửa gần. Hoàng thượng, thái tử và Lưu Quốc Cữu đã đánh tới dưới thành rồi. Ta đã sớm liệu được hắn có lòng bất chính,
Không ngờ lại nhanh như vậy. Giờ phải làm sao? Cái gì? Hoàng thượng không thấy đâu nữa. Thái tử điện hạ, Quốc cứu gia, Mạc tướng đã lục soát khắp hoàng cung đều không phát hiện ra tung tích của hoàng thượng và Triệu Vương. Cái gì? Chúng ta vừa vào hoàng cung, bọn họ đã biến mất rồi. Chẳng lẽ bọn họ có thể lên trời xuống đất sao? Có phát hiện ra lối ra nào như mật đạo không? Bẩm thái tử, vi thần không phát hiện ra gì cả. Thái tử, chi bằng lúc này triệu kiến quần thần lên ngôi đại bảo. Phụ hoàng, nhanh lên, ở đây có một hang động. Đây chẳng phải là mật đạo của hoàng cung sao? Đã lâu không có ai bảo trì rồi. Đại dương quốc chúng ta thái bình quá lâu, chậm suýt nữa thì quên mất. Con làm sao biết được? Phụ hoàng, hồi nhỏ con thường cùng Triệu Vương ca ca chơi trốn tìm ở đây. Có một lần vô tình phát hiện ra nơi này, con dâu cứ đi thẳng vào trong đó, không ngờ lại đi ra khỏi cung. Ta làm sao? Ai bảo huynh sợ rắn? Thật là trời giúp ta. Mau đi, đi. Nếu phụ hoàng xuất hiện, Thái thượng hoàng đã thoái vị rồi. Đến lúc đó thì ông ta chẳng làm gì được nữa. Triệu kiến quần thần, đương đoạn bất đoạn, tất chịu loạn đó. Nhưng mà triệu kiến quần thần không có ngọc tỷ truyền quốc thì làm sao phục chúng? Ngọc tỷ truyền quốc bất quá cũng chỉ là một hòn đá nát mà thôi. Thái tử muốn ta có thể cho thợ làm thêm vài cái. Ý của cữu phụ là chiếu giả, chỉ cần có đủ thực lực, giả cũng thành thật. Ta nắm trong tay 10 vạn tinh binh, đủ để khiến thiên hạ thần công. Không dám nói nửa lời. Chuyện này, thái tử, từ lúc vây hãm hoàng cung, chúng ta đã không còn đường lui nữa rồi. Nhưng phụ hoàng và hoàng huynh không biết đi đâu. Hoàng huynh hiện giờ nắm giữ binh quyền, họ trốn khỏi hoàng cung, mang đến binh mã. Thái tử yên tâm, ta đã cho thân binh canh giữ nghiêm ngặt các cửa thành. Nếu có kẻ nào dám mạo nhận là hoàng thượng hay Triệu Vương, quyết không tha. Chuyện này có hơi tàn nhẫn quá không? Không tàn nhẫn thì làm sao có được thiên hạ đại dư. Điện hạ, trở nên do dự. Cũng đúng. Tên Triệu Vương này hết lần này đến lần khác cướp hết danh tiếng của ta, lại còn dám mơ tưởng đến ngôi thái tử của ta. Còn cả con yêu phi kia nữa, ta đã sớm muốn lấy mạng nó rồi. Nhưng phụ hoàng, ông ấy là cha ruột của ta. Giữ lại cha ruột của ngươi thì ngươi sẽ không làm hoàng đế được. Đây là lựa chọn duy nhất của chúng ta. Thái tử điện hạ, xin mời ngài đăng cơ. Được. Vậy cứ theo ý quốc cữu. Ai dám cản trở ta lên ngôi hoàng đế, dù là cha ruột, cũng phải lấy mạng. Báo thái tử điện hạ, quốc cữu gia, đại quân Cần Viễn Vương dưới trướng Triệu Vương đã vào đến dưới thành Long Đô. Cái gì? Nhanh vậy sao? Quốc cữu gia, thái tử điện hạ, hoàng thượng và Triệu Vương, còn có Triệu Vương phi đã trốn khỏi hoàng cung, không đi đến cửa thành mà đến đại doanh Cánh Tả. Mau cho đốc quân Cánh Tả Triệu Vô Địch bắt hết bọn chúng lại, trừ khử đi. Cứ nói bọn chúng mạo nhận là hoàng thượng, Triệu Vương lòng lang dạ sói, toàn tính thừa nước đục thả câu. Triệu Vô Địch đã hiệu lệnh toàn doanh tướng sĩ một lòng tuân theo hoàng mệnh. Vâng. Cữu phụ, Triệu Vô Địch tâm phúc ái tướng, do chính tay bản quốc cữu nâng đỡ. Thời khắc mấu chốt này, hắn cũng dám phản bội ta sao? Cữu phụ, việc này phải làm sao đây? Thái tử đừng hoảng. Núi Thái Sơn sụp đổ trước mắt cũng không đổi sắc. Bẩm quốc cữu gia, thái tử. Bẩm đại quân Tần Vương bên ngoài đã công phá thành môn phía đông, hàng tướng quân Cánh Hữu đã đầu hàng. Thêm nữa còn có Long Hổ doanh, Thương Lang doanh cùng 18 danh tướng đều bị chiêu hàng. Cái gì? Mới nửa ngày, vốn liếng của chúng ta đều mất hết rồi sao? Cữu phụ, việc này phải làm sao? 10 vạn đại quân ta dày công gây dựng, sao lại dễ dàng bị đánh bại như vậy? Đều tại ngươi, đều tại ngươi liên lụy bản điện hạ, đều tại ngươi. Thái tử điện hạ, cữu phụ, ngươi muốn làm gì? Xin người hãy lấy đầu vi thần dâng công cho hoàng thượng. Cứ nói lần bước cung này đều là do vi thần làm.
Người là bị vi thần ép buộc. Muốn ta lấy mạng ngươi sao? Sao có thể được? Cữu phụ không con không cái. Thái tử điện hạ không chỉ là hoàng thất chính thống, mà còn là huyết mạch nhà họ Lưu chúng ta. Chỉ cần có thể bảo vệ được thái tử, thần dù mất mạng cũng không tiếc. Chuyện này, Lưu gia vốn là hàn môn, có thể bước vào hàng thế tộc, thật là nhờ ơn trời cao phù hộ. Giờ đây để bảo vệ sự phồn vinh muôn đời, chỉ có cách bảo vệ thái tử. Thái tử, đừng do dự nữa. Muốn sống thì mau ra tay. Quốc cữu gia không cần phải đại nghĩa lẫm liệt như vậy. Trương tướng quân, ngươi có ý gì? Quốc cữu và thái tử mưu đồ tạo phản nên đến trước mặt hoàng thượng mà giải thích. Ta phụng mật chiếu của hoàng thượng, ở bên cạnh quốc cữu đã lâu rồi. Ngươi, cả ngươi cũng. Hoàng thượng giá lâm. Phụ hoàng, đều là nhi thần nhất thời hồ đồ, mới làm ra chuyện đại nghịch bất đạo như thế. Phụ hoàng, hoàng thượng, tất cả đều là do quốc cữu gia xúi giục mẹ con chúng thần bước cung, đều là hắn. Hắn muốn thắng nhi sớm lên ngôi hoàng đế, trở thành con rối của hắn. Hắn muốn nắm đại quyền. Hoàng hậu, ngươi, hoàng huynh. Bệ hạ, đúng vậy, đều là tội của vi thần. Xin hoàng thượng tha thứ cho hoàng hậu nương nương và thái tử. Hoàng hậu, thái tử, các người làm trẫm thất vọng. Hoàng thượng, xem như chúng ta vợ chồng một thời, người hãy tha mạng cho chúng thần. Phụ hoàng xưa nay luôn lấy nhân đức làm trọng, nếu sát vợ hại con, hờ chẳng phải để thiên hạ chê cười. Nhưng chúng muốn xoán ngôi đoạt vị, thật là đại nghịch bất đạo. Phụ hoàng, tuy những việc làm của Lưu hoàng hậu và thái tử quả thật đáng hận, nhưng nhìn họ khổ sở van xin như vậy, nghĩ rằng về sau chắc cũng chẳng làm nên sóng gió gì nữa. Hoàng thượng nói đúng, dư thắng chẳng là gì cả, chỉ biết ăn chơi hưởng lạc, nào sánh được với Triệu Vương hiền đức. Phụ hoàng, người hãy tha cho con một mạng, sau này con nguyện làm bất cứ điều gì. Thắng nhi, nếu con có chút cốt cách cũng không uổng công phụ hoàng bấy lâu nay bồi dưỡng con. Nhưng con xem bây giờ con ra cái dạng gì. Thôi được rồi. Giang Bình, nô tài có mặt. Soạn chiếu phế hoàng hậu, giáng thái tử làm thứ dân. Không có chiếu chỉ không được vào cung. Nô tài tuân chỉ. Tạ ơn hoàng thượng tha mạng. Tạ ơn phụ hoàng. Hai người đi đi, kẻo hoàng thượng nhìn thấy phiền lòng. Mẫu hậu, chúng ta đi thôi. Lưu Quốc Cữu, giờ đến lượt ngươi. Bệ hạ, thần không còn gì để nói, đã bại dưới tay bệ hạ, xin hãy áp giải thần ra trận. Sử Lăng Trì, ngươi từng là trọng thần của trẫm, vì đại dư quốc lập nên bao nhiêu chiến công hiển hách, nhưng hoàng thượng nào từng tin tưởng vi thần. Chẳng phải vì ngươi kết bè kết cánh, lòng tham đã đưa ngươi đến nông nỗi này sao? Nếu trong mắt ngươi còn có vị hoàng đế này biết kiềm chế, thì trẫm đâu đến nỗi phải cài bên cạnh ngươi nhiều mật thám như vậy. Chưa nói đến chuyện khác, năm xưa khoản tiền cứu trợ thiên tai bị cướp, khiến hàng chục vạn nạn dân bỏ mạng, lại còn bức tử Ngô tướng quân. Ngươi làm sao xứng đáng với lòng tin trẫm đã đặt vào ngươi? Vi thần đã xem thường thuật trị vì của hoàng thượng, nhưng mà tuy người lập Thắng Nhi làm thái tử, nhưng lại luôn thiên vị bành vực Triệu Vương. Điều này người dám vỗ ngực thề rằng không phải vậy sao? Trẫm chỉ có hai đứa con trai, trẫm dám thề với trời, trong lòng trẫm chúng đều là con. Trẫm dĩ nhiên mong chúng trở thành nhân trung long phượng, có thể gánh vác trọng trách. Nhưng giờ
Thắng Nhi lại hư hỏng. Chẳng phải là ngươi và hoàng hậu dạy hư sao? Cái gì là đúng, cái gì là sai? Kẻ thắng làm vua thôi. Không giấu hoàng thượng, trước khi hoàng hậu nương nương nhập cung, vi thần đã nuốt một cục tức. Tức gì? Tức nghịch thiên cải mệnh. Nước Đại Dư ta rộng lớn như vậy, không sinh ra người tài trị quốc an bang, lại có cơ hội nào cho những hàn môn tử đệ chúng ta, những thế tộc đại gia đó muốn bình bộ Thanh Vân như trở bàn tay. Còn hàn môn tử đệ chúng ta muốn xuất nhân đầu địa thì phải lên núi đao xuống biển lửa. Lưu Quốc Cữu, ngươi thật cố chấp. Hoàng thượng đã chấn chỉnh khoa cử, tuyển chọn người tài, phần nửa đại thần trong triều đều xuất thân hàn môn, có bao giờ hà khắc với hàn môn đâu. Câm miệng, ta đang nói lý với hoàng thượng, đâu đến lượt ngươi lên tiếng. Ta thấy ngươi là miệng cứng đòn đau. Lưu Quốc Cữu, ngươi có muốn soi gương bây giờ xem lại bản thân mình không? Ngươi có tư cách gì mà nói lý với hoàng thượng? Lưu Quốc Cữu, ngươi luôn miệng nói thế đạo bất công, nhưng ngươi vì xuất thân hàn môn, nhưng một khi được thế thì lại hoành hành thiên hạ, coi thường pháp luật. Trời không nợ ngươi, trẫm không nợ ngươi, bá tánh Đại Dư cũng không nợ ngươi. Số tiền cứu trợ thiên tai bị cướp, bá tánh mất quan đều xuất thân hàn môn, họ cũng không nợ ngươi. The film was translated and narrated by M-Media. Nhận tội. Trương tướng quân, vì thần có mặt, đưa hắn đến hình bộ. Tuân mệnh. Hoàng thượng. Phụ thái tử Dư Kiếm Trạch, huynh giỏi lắm, giờ đã làm thái tử rồi, là hoàng đế tương lai, là chữ quân, trách nhiệm càng nặng nề, so với trước kia càng không dám lơ là. Đúng rồi, phụ hoàng đã hạ chỉ minh oan cho Ngô đại tướng quân. Công lý này đến muộn 12 năm. Tuy muộn 12 năm, nhưng cuối cùng cũng đã đến. Hôm nay ta dẫn muội đi săn. Cầm lấy. Cái ná này huynh vẫn còn giữ sao? Đồ của muội ta nào dám vứt bỏ. Nhưng giờ cũng không có thời gian đi săn nữa rồi. Giả mạo vương phi cũng đã hoàn thành mỹ mãn. Ngọa Ngưu Sơn đang chạy, còn một đống việc phải xử lý. Ta đi đây. Vương phi tốt đẹp không làm, cứ thích làm sơn tặc. Ta thích tự do. Được thôi, vậy hôm nay ta sẽ bắt tên sơn tặc này. Huynh làm gì vậy? Đừng chạy.